안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 대답을 하셔야죠. Mọi người phải trả lời chứ ạ. 찬양 너무 좋았습니다. Bài hát thánh ca rất là hay ạ. 너무 잘한다 Mọi người. 싶었습니다. Nên là mục sư có suy nghĩ là mọi người hát hay quá. 찬양에 제가 마음이 젖다 보니까 끌리다 보니까 Khi mà tôi bị cuốn hút bởi thánh ca, 설교할 거 다 까먹어 버렸어요. nên tôi quên mất cả những cái nội dung mà bây giờ tôi phải giảng ạ. 큰일 났네요. Lớn chuyện rồi ạ. 우리 하동교회도 찬양을 정말 잘하는데 Ở hội thánh Hà Đông mọi người cũng hát thánh ca rất hay ạ. 한국에 초청을 해서 한국사회공 연합 찬양의 밤을 한번 만들어 볼까 생각했습니다. Nên vừa rồi mục sư có suy nghĩ là có khi nào là mình phải mời cả đội hát thánh ca của hội thánh Sài Gòn để làm một đêm thánh ca liên hiệp giữa hội thánh Hà Đông và hội thánh Sài Gòn hay không ạ? 해주세요. 찬양의 밤을 한번 해보면 너무 좋겠다는 생각이 들었습니다. Mục sư có suy nghĩ là nếu như mà tổ chức đêm thông công thánh ca thì rất là tốt ạ, đêm thánh ca. 기도해 볼게요. Mục sư cũng sẽ thử cầu nguyện ạ. 하나님이 길을 여시면 Nếu như Đức Chúa Trời mở đường cho ạ. 기도드리겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지 감사합니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời, Cha chúng con. 오늘 하루도 이 좋은 하루를 주시고 우리에게 주님을 찬양할 수 있도록 도와주심을 감사합니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài ban cho chúng con một ngày đẹp này để chúng con có thể ca ngợi Đức Chúa Trời. 하나님의 능력의 손길로 오늘 또 태양을 주시고 Bàn tay quyền năng của Chúa hôm nay cũng ban cho chúng con mặt trời. 사람으로 이 땅에 호흡하며 살아가도록 모든 것을 베풀어 주신 주님 감사합니다. Và ban cho chúng con mọi thứ để cho chúng con có thể hô hấp và sống ở trên đất này. Chúng con xin cảm tạ ơn Chúa. 이번 한 주간도 주님의 말씀을 공부할 수 있도록 저희들을 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để chúng con có thể học nguyên tuần này về lời của Đức Chúa Trời. 하나님 앞에 우리의 모습이 어떤가를 알 수 있도록 이날 밤에도 도와주옵소서. Và đêm nay xin Chúa người cũng giúp đỡ được để cho chúng con nhận biết được hình ảnh của bản thân mình trước mặt Đức Chúa Trời. 자비로우신 주님의 손길에 의지합니다. Chúng con xin dựa dẫm vào bàn tay từ bi của Chúa. 예수님 이름으로 Chúng 기도드립니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 자, 성경 읽겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Kinh Thánh ạ. 마가복음 2장 Sách Mác đoạn 5 ạ. Mác đoạn 5 ạ. 표시가 잘못됐는데 2장인데 5장으로 돼 있네. À, 그래요. Sách Mác đoạn 2 ạ. 마가복음 2장 Sách Mác đoạn 2 ạ. 죄송해요. 누가복음인데. Xin lỗi mọi người ạ. Sách Luca ạ. Luca ạ. 네, 31절 읽겠습니다. Đoạn 5 câu 31 ạ. 같이 한번 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Đức Chúa 예수께서 Giêsu 대답하여 đáp, 가라되 người khỏe 건강한 mạnh 자에게는 không cần 의원이 thầy thuốc 쓸데없고 đâu, nhưng là 병든 người 자에게라야 đau ốm. 쓸데있느니라. 자, 여기에 Ở trong này ạ, 건강한 자, 병든 자 두 말씀이 나옵니다. có nói đến người khỏe mạnh và người đau ốm ạ. 자, 이 말씀은 Lời này ạ, 하나님 앞에서 건강한 자, 병든 자를 의미합니다. là chỉ về những người khỏe mạnh và những người đau ốm trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그 32절에 보면 ở trong câu 32 ạ, 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 오셨다고 연결시켜서 말씀을 하셨습니다. Chúa đã liên kết và nói về việc là ta không đến để gọi người công chính, nhưng để gọi kẻ có tội ăn năn. 죄인을 불러 회개시키려 왔노라라고 돼 있는데 Chúa đã nói rằng Ngài đến để gọi tội nhân, để kẻ đó ăn năn à. 많은 사람들이 자 오늘은
너무 중요한 시간입니다. Hôm nay là thời gian rất quan trọng ạ. 우리가 어제까지 성경이 사실인 것을 공부했는데 Cho đến tận ngày hôm qua thì chúng ta đã học về những minh chứng sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 에덴 동산도 사실이고 Vườn Eden cũng là có thật ạ. 노아 방주도 사실이고 Tàu Noe cũng là sự thật ạ. 그리고 어제 공부했던 이스라엘의 역사도 사실이고 Và kể cả lịch sử Israel mà ngày hôm qua chúng ta học cũng là sự thật ạ. 이스라엘의 회복도 독립도 사실이고 Sự hồi phục và độc lập của Israel cũng là sự thật ạ. 성경은 처음부터 끝까지 사실입니다. Sách Kinh Thánh từ ban đầu cho đến cuối cùng đều là sự thật ạ. 하나님의 말씀이기 때문에 Vì lời Kinh Thánh chính là lời của Đức Chúa Trời ạ. 전부 사실로 돼 있습니다. Nên toàn bộ đều là sự thật ạ. 자, 오늘은 Ngày hôm nay ạ, 이 하나님의 말씀 앞에 내가 누군지를 한번 공부하는 시간이 되겠습니다. chúng ta sẽ cùng học xem bản thân mình là một người như thế nào trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 많은 사람이 Nhiều người ạ, 하나님을 믿지만 mặc dù tin Đức Chúa Trời ạ, 내가 하나님 앞에서 나는 어떤 사람인가? nhưng bản thân lại không biết rõ mình là người như thế nào trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그건 너무너무 중요합니다. Nhưng mà đây lại là điều rất rất quan trọng ạ. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 내가 나를 보는 눈으로 보기도 하고 Mình cũng có thể nhìn mình bằng con mắt của mình ạ. 다른 사람이 나를 보는 눈도 있고 Và cũng có con mắt mà người khác nhìn vào mình ạ. 하나님께서 나를 보시는 눈이 있어요. Nhưng mà cũng có con mắt mà Đức Chúa Trời nhìn mình ạ. 제일 중요한 거는 Nhưng mà trong số này cái quan trọng nhất là 내가 나를 보는 거는 옳지가 않아요. cái mà mình nhìn nhận chính mình ạ, nó không có đúng đắn ạ. 항상 내가 나를 좋게 보고 싶은 마음이 Bởi 있어요. vì mình luôn có tấm lòng là muốn nhìn nhận tốt về bản thân mình ạ. 다른 사람이 나를 보는 것도 맞을 수도 있고 틀릴 수도 있어요. Cái việc mà người khác nhìn nhận mình có thể đúng nhưng cũng có thể sai ạ. 근데 하나님의 눈은 Tuy nhiên con mắt của Đức Chúa Trời ạ 가장 정확합니다. là chính xác nhất ạ. 그래서 하나님의 눈으로 나는 누굴까? Vậy thì trong con mắt của Đức Chúa Trời đó, mình là một người như thế nào ạ? 너무 중요합니다. Đây là điều rất quan trọng ạ. 이 땅에 태어난 많은 사람들 가운데 Ở trong số nhiều những người được sinh ra ở trên đời này ạ, 자기가 하나님 앞에 누군가를 몰라서 có ai đó bởi vì không biết mình là một người như thế nào trước mặt Đức Chúa Trời, 멸망으로 가시는 분들이 너무너무 많아요. nên là phải bị đi vào trong sự hủy diệt ạ. Và có rất rất nhiều người như vậy ạ. 이 세상에 태어난 사람이라면 Nếu như đã là người được sinh ra ở trên đời này ạ, 하나님 앞에 내가 누군지를 정확하게 깨닫고 알게 되는 것은 큰 행복을 가져올 수 있어요. cái việc mà nhận biết được bản thân mình là người như thế nào trước mặt Đức Chúa Trời, thì qua việc nhận biết này mình có thể đón nhận được niềm hạnh phúc thực sự ạ. 자, 우리가 오늘 아침에 나올 때 뭘 보고 나오죠? Sáng ngày hôm nay khi đi ra ngoài, chúng ta nhìn vào cái gì mà đi ra ngoài ạ? Chúng ta đi ra ngoài và nhìn vào cái gì ạ? 그러면 제 이야기를 할게요. Thế thì tôi nói câu chuyện của tôi vậy. 제가 이 강대상에 서기 전에 뭘 볼까요? Trước khi mà tôi đứng ở trên bục giảng này thì tôi đã nhìn được cái gì ạ? 거울을 보고 나와요. Tôi đã nhìn gương rồi mới xuống đây ạ. 왜냐하면 넥타이가 잘 매어졌나 하고 보고 Bởi vì phải nhìn xem là cà vạt đã được thắt hẳn hoi chưa. 여러분 앞에 서야 되기 때문에 얼굴도 뭐 묻었나 보고 Và bởi vì sẽ phải đứng trước mặt mọi người nên phải soi gương xem là mặt có bị dính cái gì hay không ạ. 거울은 나를 정확하게 비춰줍니다. Gương thì chiếu cho mình chính xác cái hình ảnh của bản thân mình ạ. 여러분 거울 자주 보세요? Mọi người có hay soi gương không ạ? 안 봐요? Không ạ? 외모에 전혀 신경 안 쓰고 사는 거예요. Có vẻ như mọi người không quan tâm đến ngoại hình của mình mà cứ đi ra ngoài thế thôi ạ. 근데 봐야 돼요. Tuy nhiên chúng ta phải soi gương ạ. 근데 중요한 거는 Và điều quan trọng ạ, 거울은 gương ạ, 우리의 외형적인 모습을 잘 비춰주지만 mặc dù cái gương thì chiếu cho chúng ta rõ cái hình ảnh bên ngoài của mình ạ, 우리 마음을 비춰주는 건 뭘까요? tuy nhiên cái mà có thể chiếu cho chúng ta thấy được tấm lòng của mình là gì ạ? 성경입니다. Là Kinh Thánh ạ. 자, 이 성경은
Sách Kinh Thánh này 우리의 마음을 비춰주는 거울이에요. chính là cái gương để chiếu cho chúng ta thấy được tấm lòng của mình 자, 우리가 성경에 Ở trong sách Kinh Thánh 다음을 한번 보시면 chúng ta cùng nhìn phần tiếp theo 자, 우리 20절부터 23절까지 우리 속에 있는 죄를 기록했습니다. Từ câu 20 cho đến câu 23 có ghi chép những tội lỗi ở bên trong chúng ta. 근데 이 말씀을 보면 Tuy nhiên nếu như nhìn vào lời Kinh Thánh này 예수님께서 우리를 보고 만나고 기록한 게 아닙니다. đây không phải là Đức Chúa Giêsu nhìn vào chính chúng ta rồi sau đó là ghi chép lại 예수님은 우리를 만나신 적이 없어요. Đức Chúa Giêsu thì chưa gặp chúng ta bao giờ 2000년 전에 계셨던 분이니까. Bởi vì Đức Chúa Giêsu là đấng ở 2000 năm trước đây 그 2000년 전에 우리를 보지도 않고 만나신 적도 없는데 Đấng sống ở 2000 năm trước đây thì chưa gặp chúng ta và chưa thấy chúng ta bao giờ 우리 마음을 다 기록하셨어요. Nhưng mà Ngài đã ghi chép hết tấm lòng của chúng ta vào đây 그러면 예수님께서 기록한 이 말씀이 맞든지 우리의 생각이 맞든지 둘 중에 하나인데 Nếu vậy thì chỉ có thể là một trong hai. Một là lời ghi chép này của Đức Chúa Giêsu là đúng, hoặc hai là suy nghĩ của chúng ta là đúng 자, 예수님은 Đức Chúa Giêsu 보이지 않는 우리 마음을 다 보고 Ngài có thể thấy tất cả những tấm lòng mà mắt chúng ta không thấy được. 2000년 전에 이걸 기록을 다 하신 겁니다. Và từ 2000 năm trước, Chúa đã ghi chép lại điều này 자, 여기 보면 Ở trong này 21절에 câu 21 속에서 그랬어요. Từ bên trong 자, 그리고 사람의 마음에서 그랬어요. Và tiếp đến Chúa nói là từ lòng người 그 또 하나 써놨습니다. 맞아요. 저기 악한 띠봐. 생각이라고 돼 있어요. Đó là những ác ý 자, 사람의 속은 bên trong lòng con người 사람의 마음에서는 Từ trong lòng người 나오는 것이 있는데 có những cái được sinh ra ở đây 악한 생각이다 그렇게 돼 있어요. Đó là những ác ý 자, 첫 번째 Đầu tiên 음란과 기록해 놨어요. Chúa đã ghi chép là tấm lòng tà dâm 자, 그런데 22절 처음에도 간음으로 돼 있어요. Và ở trong câu 22 Chúa cũng nói đến ngoại tình 그리고 여기에도 음탕이라고 돼 있어요. Và Chúa có nói đến ở đây tiếp đó là phóng túng 자, 요 짧은 구절 속에 Ở trong một câu ngắn như thế này 음란과 간음과 음탕 한 가지를 세 번 기록하셨어요. Chúa đã ghi chép 3 lần về cùng một cái là tà dâm, ngoại tình và phóng túng ở trong 2 câu 예수님은 Đức Chúa Giêsu 우리를 보시고 만난 적도 없는데 chưa có thấy và gặp chúng ta bao giờ 사람의 마음 속에 가장 많이 짓는 죄가 이 세 가지 똑같은 죄를 세 가지로 적어 놓으신 것이 가장 많이 짓는 죄이기 때문에 그래요. Vì trong tấm lòng của con người chúng ta mắc phải 3 cái tội này nhiều nhất. Vì thế nên Chúa mới đề cập và ghi chép đến 3 cái này nhiều nhất 그리고 도적질하고 Và việc trộm cướp, 그리고 살인하고. giết người. 자, 그런데 Tuy nhiên 분명히 một điều rõ ràng 이런 말씀을 드리면 khi mà chia sẻ lời này 나 도적질 안 했는데 mọi người nghĩ rằng tôi đã trộm cướp bao giờ ở đâu? 나 다른 사람 거 훔친 적 없는데 Tôi chưa bao giờ trộm đồ của người khác mà. 근데 Tuy nhiên 마음으로는 도적질 했잖아요. mình cũng đã trộm cướp bằng tấm lòng rồi mà. 좋은 물건이 있으면 마음은 가져갔잖아요. Có đồ vật gì tốt thì mình cũng đã muốn trộm cướp bằng tấm lòng rồi mà. 왜 나만 가만히 쳐다봐요? Sao mọi người chỉ ngồi im nhìn tôi ạ? 도적질 해봤어요? 안 해봤어요? Mọi người thử nói thật xem là đã bao giờ mình từng trộm cướp chưa ạ? 마음으로 다른 사람 물건 가져와 본 적 있어요? Mình đã bao giờ từng trộm cướp đồ vật của người khác bằng tấm lòng chưa ạ? 그러면 예수님이 우리 마음을 잘못 아셨다. Nếu như mà là chưa thì có lẽ rằng Đức Chúa Giêsu đã nhìn sai tấm lòng của chúng ta. 우리는 좋은 물건을 봐도 욕심이 안 나는구나. Hóa ra là chúng ta dù nhìn thấy một cái món đồ tốt, mình cũng không có lòng tham 일어나요? Chúng ta có nảy sinh tấm lòng đó không ạ? 큰일 났네. Lớn chuyện rồi. 그러면 음란하고 간음하고 음탕하고 그랬는데 음란한 마음도 없어요? Thế thì tà dâm, ngoại tình, phóng túng, mình chưa từng có cái tấm lòng tà dâm bao giờ 큰일 났네. Lớn chuyện rồi. 예수님이 다 이 거짓말 하셨네.
Ô thế thì là Đức Chúa Giêsu nói dối à? 자, 여기 탐욕도 있고 Ở đây còn nói đến tham lam à? 욕심이 막 일어나요. Lòng tham nó cứ liên tục trào dâng lên à? 우리 베트남 분들은 욕심 없어요? Người Việt Nam của chúng ta không có lòng tham à? 욕심은 금방 나오네요. 욕심은. Lòng tham thì là xuất hiện luôn à? 예, 속이는 거 있어요? Thế thì mình đã bao từ dối trá chưa à? 이 흘기는 거는 한국 사람이 잘하는데 베트남 사람도 흘겨요, 눈을? Cái mắt kinh thánh tiếng Hàn thì là nhìn liếc ạ, nhìn xéo ạ. Người Việt có như vậy không ạ? 이거 한국 사람이 잘하는데. Cái này thì người Hàn làm giỏi lắm ạ. 남을 회방하고 Vu khống người khác ạ. 그리고 교만한 마음도 있고 Tấm lòng kiêu ngạo nữa ạ. 자, 광패도 있는데 Và ngông cuồng ạ. 자, 여기 보면은 Ở trong này ạ. 이 모든 악한 것이 다 속에서 나온다고 돼 있어요. Kinh thánh có nói rõ là tất cả những điều xấu ấy đều xuất phát từ bên trong ạ. 자, 그러면 Nếu vậy thì 우리가 ạ, 이 예수님께서 우리 마음 속에 있는 거를 그대로 기록을 Đức 하셨는데 Chúa Giêsu đã ghi chép y nguyên những gì ở trong tấm lòng của chúng ta lại ạ. 한 가지만 있어요? 다 있어요. Thực tế ạ, chúng ta chỉ có một trong những điều này hay chúng ta đều có hết những điều này ở trong tấm lòng ạ? 다 있어요? Có hết ạ. 근데 전혀 부끄러운 얼굴이 아니네요. Nhưng mà nhìn mặt mọi người là hoàn toàn không thấy xấu hổ gì ạ. 다 있어요. 그죠? Mình đều có hết cái này đều trong tấm lòng đúng không ạ? 자, 중요한 것은 Quan trọng ạ. 내가 죄를 안 짓고 싶어서 안 짓는 거 아니에요. Không phải là vì mình không muốn phạm tội nên không phạm tội đâu ạ. 죄 짓는 것은 Cái việc phạm tội à? 노력을 해서 안 짓고 싶어도 나와요. Cho dù mình có cố gắng nỗ lực không muốn phạm tội thì tội vẫn cứ trào lên à? 돈을 100만 동? 100만 동 벌면은 500만 동을 벌고 싶고 Ví dụ như mình kiếm được 1 triệu thôi thì mình lại muốn kiếm được 5 triệu à? 500만 동을 벌면 5천만 동을 벌고 싶고 Mình kiếm được 5 triệu thì mình lại muốn kiếm được 50 triệu à? 5천만 동 벌면 Và khi mà kiếm được 50 triệu rồi ạ, 5억만 동을 벌고 싶고 thì mình lại muốn kiếm 500 triệu à? 5억만 동을 벌으면 Nếu như mà mình muốn kiếm được 500 triệu à, 5조만 동을 벌고 싶고 thì mình sẽ muốn kiếm 5 tỷ à? 욕심이 끝이 없어요. Lòng tham thì không đáy à? 베트남 땅을 다 준다 그래도 Cho dù có nói rằng cho mình hết đất Việt Nam đi nữa à, 가져요, 안 가져요? thì mình có muốn lấy không ạ? 가져요. Có ạ. 야, 이게 욕심이 끝이 없어요. Lòng tham của mình thì không đáy à? 자, 우리는 Chúng ta 이 시간에 trong thì giờ này à, 왜 그러면 우리 마음에서 tại sao ở trong tấm lòng của mình à, 이 욕심 이게 끊임없이 올라올까? cái lòng tham này nó lại cứ không ngừng trào dâng lên à? 여러분들은 죄를 안 접으려고 노력해 본 적 있어요? Mọi người đã bao giờ từng thử cố gắng nỗ lực để không phạm tội chưa ạ? 죄 짓는 게 즐거워요? Mình thấy vui khi phạm tội không ạ? 안 짓고 싶은데 자꾸 나와요, 안 나와요? Mặc dù mình không muốn phạm tội nhưng mà nó có cứ ra không ạ? 왜 나올까요? Thế thì tại sao lại phạm tội à? Nó lại ra à? 안 져야 되는데. Đáng nhẽ là không được ra à? Không được phạm tội à? 자, 이런 많은 죄를 우리는 짓지만 Mặc dù chúng ta phạm nhiều tội như thế này à, 왜 짓는지를 정확하게 알아야 돼요. nhưng mình phải biết chính xác là tại sao mình lại phạm tội à? 성경에는 Ở trong Kinh Thánh à? 자, 우리 로마서 5장 12절에 보면 Ở trong sách Roma đoạn 5 câu 12 à? 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어오고라고 되어 있습니다. Ở đây có nói rằng cho nên như bởi một người mà tội lỗi đã vào trong thế gian. 자, 이 한 사람은 Một người ở phía trước này à? 아담입니다. Đó chính là Adam à? 자, 아담이 Adam à? 하나님 앞에 무슨 죄를 졌냐면 Đã phạm tội gì trước mặt Đức Chúa Trời à? 자, 이 말씀은 찾으세요. Chúng ta hãy cùng tìm câu Kinh Thánh này. 호세아를 Chúng ta 찾겠습니다. cùng mở sách OC à?
6장 đoạn 6 ạ. OC đoạn 6 ạ. 호세아 6장 7절입니다. OC đoạn 6 câu 7 trang 1019 ạ. 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 저희는 아담처럼 chúng đã vi 언약을 phạm giao 어기고 ước và tại 거기서 đó 내게 chúng đã phản bội 패역을 ta. 행하였느니라. 자, 저희는 아담처럼 선악을 알게 하는 열매를 먹고 그렇게 안 했어요. Chúa không nói là chúng đã ăn cây biết điều thiện và điều ác như Adam, 하나님께서 mà Đức Chúa Trời đã phán ạ. 에덴을 만드시고 Đức Chúa Trời đã tạo ra vườn Eden, 아담과 하와를 살게 하셨습니다. đã để cho Adam và Eva sống ở trong đó ạ. 하나님께서 아담하고 약속하기를 Và Đức Chúa Trời đã hứa với Adam ạ. 선악을 알게 하는 열매는 먹지 말라고 약속하셨어요. Đức Chúa Trời đã hứa với Adam và giao ước với Adam rằng Adam không được ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác ạ. 그는 선악을 아는 열매를 먹어라 안 먹어라가 중요한 게 아니고 Không phải quan trọng ở đây là ăn hay không ăn trái của cây biết điều thiện điều ác ạ. 하나님과 아담 사이의 약속이었어요. Mà đây là giao ước, là lời hứa giữa Đức Chúa Trời và Adam ạ. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 아담과 하나님은 사랑을 나누고 싶었기 때문에 Vì Đức Chúa Trời muốn chia sẻ tình yêu thương với Adam ạ. 그래서 Vì thế nên ạ, 약속을 한 거예요. nên Ngài đã giao ước, đã hứa với Adam ạ. 자, 그러면 사랑하는 사람끼리는 약속 지켜야 돼, 안 지켜야 돼요? Và giữa những người mà yêu thương nhau thì phải giữ lời hứa hay không giữ lời hứa đây ạ? 우리 베트남 사람들은 한 번 결혼하면 절대로 안 헤어지지요? Người Việt Nam của chúng ta một khi đã kết hôn thì tuyệt đối không bao giờ chia tay đúng không ạ? 아니에요? Không ạ? 헤어져요? Có chia tay ạ? 이 사랑하는 거는 Cái việc mà yêu thương ạ, 반드시 약속이 필요해요. đã là yêu thương thì nhất định phải có 어떤 lời hứa ạ. 약속이 필요하냐면 Và cần có lời hứa gì ạ? 자, 저희 아내가 저 뒤에 있는데 Vợ của tôi thì đang ngồi ở phía đằng sau ạ. 저 아내고 저하고 사랑하겠어요, 안 하겠어요? Vậy thì tôi với vợ tôi có yêu thương nhau không ạ? 어? Có. 사랑해요. Yêu thương đấy ạ. 근데 사랑하는 조건이 있어요. Nhưng mà yêu thương thì cũng có điều kiện ạ. 약속이 있어요. Có giao ước, có lời hứa ạ. 우리 아내보다 더 예쁘고 더 아름답고 돈 더 많은 여자가 아무리 나를 꼬셔도 Cho dù là một người phụ nữ xinh đẹp, nhiều tiền hơn vợ tôi, có quyến rũ tôi đi nữa ạ, 내 그 욕을 다 이겨야 돼요. thì tôi cũng phải 그게 사랑할 수 있는 조건인 거예요. chiến thắng cái đó và không được không được vấp ngã bởi cái đó, bởi vì đó chính là điều kiện của tình yêu thương ạ. 이해가 되세요? Mọi người có hiểu không ạ? 또 저희 아내는 Và vợ của tôi cũng vậy ạ. 나보다 더 멋있고 Cho dù có một người đàn ông ngầu hơn tôi đi nữa ạ, 더 잘생기고 và cho dù có một người đẹp trai hơn tôi đi nữa ạ, 돈이 더 많고 và có nhiều tiền hơn tôi đi nữa ạ, 훌륭하게 생겨도 và cho dù là có một ngoại hình tuyệt vời hơn tôi đi nữa ạ, 그 유혹을 다 이겨야 돼요. thì cũng phải chiến thắng mọi những cái cám dỗ 그래야 đó ạ. 나랑 사랑할 수 있는 자격이 되는 거예요. Phải thế thì mới có tư cách để yêu thương với tôi đúng không ạ? 이게 약속이에요. Đây chính là lời hứa. 그게 자격을 갖춘 거예요. Đây chính là việc là đem theo điều kiện ạ. 아담은 Adam ạ. 하나님께서 주신 약속을 어겨버렸어요. Nhưng mà Adam ạ thì đã phạm vào giao ước với Đức Chúa Trời ạ. 사단의 유혹을 받아가지고 Adam đã bị ma quỷ cám dỗ ạ, 하나님이 주신 약속을 깨버렸어요. và đã làm phá vỡ giao ước với Đức Chúa Trời ạ. 자, 하나님의 약속을 깼는데 왜 죄가 됐냐? Tại vì sao cái việc mà phá vỡ giao ước với Đức Chúa Trời lại trở 자, thành tội 7절 lỗi ạ? 다시 봐요. Chúng ta cùng nhìn lại câu 7 ạ. 저희는 아담처럼 언약을 어기고 거기서 내게 패역을 행하였느니라고 돼 있어요. Nhưng như Adam chúng đã vi phạm giao ước và tại đó chúng đã phản bội ta. 패역이라는 것은 Cái việc mà phản bội à? 도리에 어긋나는 행동이에요. Cái việc mà vi phạm ở đây chính là 하나님을 거역하고 cái việc mà đối nghịch lại với Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 배반하고 Và việc phản 하나님을 저버리는 겁니다. và đẩy Đức Chúa Trời ra xa. 자, 그러면 여기서 Nhưng mà ở đây ạ, 왜 하나님의 언약을 어겼는데
아담 속에 죄가 들어왔을까? Tại vì sao trong cái việc mà Adam phạm vào giao ước với đôi trời mà từ đó tội lỗi đã đi vào trong Adam à? 하나님의 말씀이 선인데, Lời của đôi trời chính là thiện lành à? 하나님의 약속이 선인데 Lời hứa của đôi trời là thiện lành à? 그 선에서 빗나가 버린 거예요. Lời hứa của đôi trời chính là một cái vạch kẻ à? Nhưng mà Adam lại vượt 하나님의 ra khỏi cái đó. 선에서 빗나가 버리니까 죄가 된 거예요. Vì Adam đã đi ra khỏi cái vạch đó của đôi trời nên là mới mắc tội à? Mới thành tội à? 마귀는 Ma quỷ à? 하나님의 선을 아담과 하와 속에서 깨버렸습니다. Đã làm phá vỡ cái đường ranh giới đó ở trong Adam và Eva. 하나님을 약속이 깨어지면서 Vừa làm phá vỡ lời hứa với Đức Chúa Trời à? 선이 깨져버리고 말았어요. Và làm phá vỡ cái đường ranh giới đó à? 그리고는 아담 속에 죄가 들어버리고 말았어요. Và rồi bởi đó mà tội lỗi đã đi vào trong Adam à? 그래서 죄를 져서 죄인 된 사람은 아담입니다. Và người mà trở thành tội nhân đó chính là Adam à? 여러분과 나는 Và các bạn à? 아담의 후손으로 그냥 태어난 거예요. Quý vị là được sinh ra từ con cháu 그 của Adam à? 아담의 후손은 죄를 갖고 태어난 겁니다. Con cháu của Adam là được sinh ra từ trong tội lỗi à? 그래서 우리는 따라 사세요. Vì thế nên mọi người hãy nói theo tôi à? 죄시다. Chúng ta chính là hạt giống tội lỗi. 자, 우리는 아담으로부터 그냥 나왔는데 Chúng ta chỉ là được sinh ra từ Adam thôi à? 아담 속에 있는 죄가 Nhưng mà tội lỗi ở trong Adam đó à? 모든 인류에게 다 들어가 버리고 말았어요. Đã làm cho đi vào trong tất cả nhân loại à? 억울한 사람은 아담한테 가서 따지세요. Người nào mà thấy oan ức thì đến gặp Adam mà hỏi à? 모든 인류가 Mọi người trong nhân loại à? 이렇게 태어난 겁니다. Đều được sinh ra như vậy 자, à? 그래서 여기서 보면은 Và ở đây à? 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어왔다고 돼 있어요. Như bởi một người mà tội lỗi đã vào trong thế gian. 잘 보세요. Nhưng mọi người nhìn kỹ à? 여기서 한 사람은 아담인데 Một người ở phía trước này là Adam à? 아담으로 말미암아 죄가 들어왔어요. Bởi vì Adam mà tội lỗi đã vào trong thế gian à? 자, 죄가 들어온 게 먼저예요? 죄가 나가는 게 먼저예요? Cái việc mà tội lỗi đi vào trước hay là tội lỗi đi ra là trước à? 들어온 게 먼저예요. Tội lỗi đi vào trong mình trước à? 죄가 들어왔기 때문에 Vì tội lỗi đi vào trong mình à? 우리 속에 죄가 나가는 거예요. Nên là từ trong mình mới trào dâng ra những hành động tội lỗi đúng không ạ? 자, 그런데 Tuy nhiên à, 죄가 보여요, 안 보여요? mình có thấy tội lỗi không ạ? 죄가 보여요? Tội lỗi có nhìn thấy được không ạ? 와, 여러분 눈 좋다. Mắt mọi người tinh thật đấy ạ. 안 보여요. Tội lỗi thì mình không 자, thấy 근데 được ạ. 보세요. Tuy nhiên à, 죄가 내 속에 들어왔다는 걸 무엇으로 증거할 수 있어요? làm thế nào để có thể minh chứng rằng tội lỗi này đã đi vào trong mình ạ? 자, 제 설명을 듣고 대답 한번 해봐요. Mọi người hãy nghe lời giải thích của tôi và thử trả lời xem ạ. 제가 머리가 아파요. Ví dụ như tôi bị đau đầu à? 기침이 나요. Tôi bị ho à? 목이 따가워요. Cổ tôi bị rát à? 콧물이 나와요. Nước mũi chảy xuống à? 재치기가 나와요. Tôi bị hắt xì hơi à? 이거 무슨 병 걸린 거야? Đây chính là mọi người nghĩ là tôi mắc bệnh gì à? Cảm kỳ à? 우와, Wow, 100점. 10 điểm ạ. 맞아요. đúng rồi đấy ạ. 감기에 걸렸어요. Tôi đã bị cảm cúm ạ. 근데 Tuy nhiên là 이것은 감기예요, 감기 증상이에요. đây là cảm cúm hay là triệu chứng của cảm sự cúm ạ? 증상이에요. Là triệu chứng ạ. 그럼 감기균 어디가 있어요? Thế thì cảm kỳ 균, Thế thì 바이러스. con vi khuẩn cảm cúm nó ở đâu ạ? 안에 있는데 안 보여. 안에 있는데 안 보여요. Ở bên trong mình nhưng không thấy được, đúng không ạ? 오, 맞아요, 맞아요. Đúng rồi ạ. 자, 감기균은 Con vi khuẩn cảm cúm ạ. 바이러스는 내 안에 있어요. Con virus này thì đang ở trong mình ạ. 바이러스균이 내 안에 있다는 것을 증상으로 나타나고 있어요. Cái việc mà trong mình có con virus cảm cúm này nó được thể hiện ra bằng những triệu chứng của cảm cúm đúng không ạ? 자, 그러면 Như vậy thì ạ, 자, 위에 ở phía đây ạ, 이런 마음에서 속에서 나오는 많은 죄들은 뭐예요? trong lòng của chúng ta có nhiều tội lỗi như thế này, đó là cái gì ạ? 여러분 속에 Trong lòng quý vị, 죄가 있다는 증상들이에요. đây chính là
triệu chứng của việc trong lòng quý vị có tội lỗi à? 우리는 Chúng ta 음란하고 도둑질하고 이런 많은 마음들이 올라오는 걸 통해서 thông qua cái việc là thấy trong lòng mình trào dâng rất nhiều những tấm lòng tội lỗi như tà dâm, trộm cướp, giết người à? 이런 죄악들을 일으키고 있는 죄씨가 내 속에 있구나. Mình mới có thể phát hiện được rằng trong mình có hạt giống tội lỗi à? Khi mà thấy những cái tội lỗi này nó trào dâng lên à? 이걸 아셔야 돼요. Mình phải biết điều này à? 그러면 내 속에 죄씨가 있기 때문에 Và vì trong mình có hạt giống tội lỗi à? 자, 씨앗은 죄이기 때문에 Vì hạt giống ở đây là tội lỗi à? 이런 것들을 계속해서 우리 마음속에서 일으키는 거예요. Nên nó làm cho những cái tội lỗi này liên tục trào dâng trong lòng mình à? 이거는 죽을 때까지 안 변해요. Và nó sẽ không có biến đổi, không có thay đổi cho đến khi chúng ta chết à? 그래서 Vì thế nên à, 이 죄씨는 hạt giống tội lỗi này à, 내 마음속에 보이지 않지만 mặc dù chúng ta không thấy được nó ở trong lòng mình à, 바이러스처럼 내 속에 여전히 있어서 Vì nó vẫn ở trong lòng chúng ta như con virus ạ. 우리 마음속에 이런 마음을 계속 일으키고 있는 겁니다. nên là nó liên tục làm cho chúng ta nổi lên những tấm lòng như thế này à? 자, 그러면 Nếu vậy thì à, 하나님께서는 Đức Chúa Trời à, 한 사람으로 말미암아 들어온 이 죄가 bởi một người mà tội lỗi đã vào trong thế gian này 자, 보세요. mà 사망을 가져왔어요. đã đem đến sự chết à? 그리고 Và 모든 사람이 죄를 지었으므로 그랬어요. ở đây có nói rằng đến mọi người, khiến cho mọi người đã phạm tội à? 여기 모든 사람은 Mọi người ở đây à? 세상에 있는 모든 사람이에요. Mọi người tức là tất cả mọi người ở trên thế gian này à? 여러분도 세상 사람에게 들어가요? Mọi người có bao gồm trong người thế gian không ạ? 미국 사람도 들어가요? Người Mỹ có bao gồm trong người thế gian này không ạ? 한국 사람도 들어가요? Thế người Hàn có bao gồm trong này không ạ? 모든 사람이에요. Là tất cả mọi người à? 모든 사람이 죄를 지었음으로 돼 있어요. Tất cả mọi người đều đã phạm tội à? 이미 죄를 지어버리고 나온 거예요. Là đã đều phạm tội rồi à? 날 때부터 말해요. Từ khi sinh ra 그리고 사망을 가지고 태어났어요. và đã đem theo sự chết mà sinh ra. 사람은 Con người à? 죄와 사망을 갖고 세상에 출생한 겁니다. Con người đã được sinh ra khi mang theo sự chết và tội lỗi theo đó mà được sinh ra. 자, 이 말은 너무 중요한 Đây 이야기인데. là điều rất quan trọng à? 자, 죄와 Tội lỗi à? 사망을 갖고 태어났다는 것은 Cái việc mà mình đem theo tội lỗi và sự chết mà sinh ra, 이미 날 때부터 đó là từ khi sinh ra. 따라합시다. Mọi người hãy nói theo tôi ạ. 지옥 가기로 결정이 됐다. Tức là từ khi sinh ra đã bị quyết định là phải đi xuống địa ngục. 그리고 지옥 길로 지옥 가기로 이미 결정이 돼서 출생된 게 인생이에요. Cuộc đời của con người là từ khi sinh ra đã được quyết định là con đường phải đi xuống địa ngục rồi ạ. 기분 나빠요? Tâm trạng mọi người cảm thấy khó chịu ạ? 뭐 에? 슬퍼요. Buồn à? 자, 보세요. Mọi người xem à? 우리가 만약에 Nếu như chúng ta 예수님을 만나지 못하면 không gặp được Đức Chúa Giêsu à? 예수님을 만나 지옥에서 건짐을 못 받으면 Nếu như mình không gặp được Đức Chúa Giêsu và không được cứu vớt khỏi địa ngục à? 우리 인생은 Thì cuộc đời chúng ta 너무너무 슬픈 거예요. là rất buồn à? 근데 Tuy nhiên à, 자, 이 지옥에 가기로 결정이 된 우리가 chúng ta những người đã được quyết định phải đi xuống địa ngục à? 어떤 것도 지옥길로 가는 길을 막아줄 수가 없어요. Không có bất cứ một điều gì có thể ngăn trở việc chúng ta phải đi xuống địa ngục à? 아이, 내가 착한 일 많이 하면 될 것 같은데. Chắc là tôi làm nhiều việc thiện thì sẽ không sao đâu. 남을 많이 도와주면 될 것 같은데. Nếu như mà tôi giúp đỡ nhiều người thì chắc là sẽ không sao đâu. 아니요. Không đâu ạ. 내가 교회를 50년 다니면 될 것 같은데. Chắc là tôi đi hội thánh khoảng 50 năm là sẽ được. 아니에요. Không đâu ạ. 내가 어떤 선한 행위를 하더라도 Cho dù mình làm bất cứ một việc thiện nào đi nữa 지옥으로 갈 길을 바꿔놓을 수가 없어요. thì mình không có thể thay đổi được cái con đường mình đang phải đi xuống địa ngục ạ. 그래서 꼭 구원받으셔야 돼요. Bởi vậy nên mình nhất định cần phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 예수님을 안 만나면 Nếu như mình không gặp được Đức Chúa Giêsu ạ, 진짜 불쌍한 인생. thì thực sự cuộc đời của mình sẽ thành một cuộc đời rất bất hạnh ạ.
자, 옆에 사람 보고 Mọi người nhìn sang người bên cạnh ạ. 인사하세요. Chào mọi người bên cạnh ạ. 꼭 구원 받으세요. Nhất định nhận được sự cứu rỗi nhé ạ. 아, 빨리 인사해요. Mọi người nhanh chóng chào người bên cạnh như vậy đi ạ. 왜 안 해요, 이 앞에는? Còn phía đằng trước này không chào ạ. 너무 중요합니다. Đây là điều rất quan trọng ạ. 예. 그래서 Vì thế nên ạ, 자, 하나님께서는 우리의 모습을 정확하게 보여주고 있어요. Kinh Thánh cho chúng ta thấy rõ về bản thân 자, mình ạ. 여기서 신분의 문제가 Ở đây 나오는데 có nói về vấn đề thân phận ạ. 죄인으로 출생했다라고 되어 있어요. Chúng ta vốn sinh ra với thân phận là tội nhân ạ. 자, 우리 이사야 1장 펴세요. Chúng ta cùng mở sách Ê-sai đoạn 1 ạ. 이사야 1장 4절. Ê-sai đoạn 1 câu 4 ạ. 자, 함께 읽어요. Chúng ta cùng đọc ạ. Khốn cho quốc gia tội lỗi, dân tộc phạm tội nặng nề, dòng dõi làm ác, con cái đồi bại kia, chúng đã lìa bỏ Đức Giê-hô-va, khinh bỉ đấng thánh của Israel, trở nên xa lạ và quay lưng đi. 자, 거기 보면은 Ở trong này ạ, 행악의 종자라는 말씀이 있어요. 행악의 종자. ở đây có nói rằng là dòng dõi làm ác à? 찾으셨어요? 네. 자, 악을 행하는 씨라고 되어 있습니다. Ở đây có nói là hạt giống dòng dõi làm ác à? 자, 우리는 chúng 아담 ta- 한 사람 때문에 Bởi một người là Adam à? 죄인으로 태어났고 Mà đã sinh ra là tội nhân à? 악을 행하는 씨로 태어났습니다. Và đã được sinh ra là dòng dõi là hạt giống làm ác à? 그래서 Vì thế nên à, 자, 우리가 세상에 살면서 khi chúng ta sống ở trên đời à, 범죄를 해요. thì chúng ta phạm tội à? 죄를 짓는데 Chúng ta phạm tội à? 죄인으로 태어났기 때문에 죄를 짓는 거예요. Vì mình sinh ra đã là tội nhân nên phạm tội à? 많은 사람들은 Nhiều người à, 범죄를 했기 때문에 vì phạm tội 죄인이라고 생각할 때가 많아요. nên là thành tội nhân. Có nhiều người thì nghĩ như thế này à? 성경은 그렇지 않아요. Nhưng mà Kinh Thánh thì không nói như vậy à? 내가 죄를 졌기 때문에 죄인이 된 게 아니라 Không phải là vì mình phạm tội nên mình thành tội nhân à? 죄인으로 출생을 했기 때문에 죄가 나오는 거예요. Mà Kinh Thánh đã nói rõ là vì chúng ta đã là tội nhân nên chúng ta mới phạm tội à? 아, 그러면 마음대로 죄를 져도 되는구나. 그 얘기 아니에요. Ý ở đây không phải nói với chúng ta rằng bây giờ mình có thể tha hồ phạm tội đâu à? 이거는 분명히 아셔야 돼요. Mọi người phải biết rõ điều này à? 자, 그래서 죄인으로 태어났기 때문에 Vì mình được sinh ra với thân phận là tội nhân à? 씨가 죄이기 때문에 Nên vì hạt giống là tội lỗi à? 죄를 질 수밖에 없고 Vì thế nên mình không tránh khỏi việc phạm tội à? 또 우리는 큰 죄를 졌다, 작은 죄를 졌다 따지는데 Và chúng ta thì hay xét là phạm tội lớn hay phạm tội nhỏ à? 하나님은 너는 태어날 때부터 이미 큰 죄인으로 출생했다. 이걸 말씀하는 겁니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời đang nói cho chúng ta biết là từ khi sinh ra chúng ta đã là tội nhân phạm tội trọng rồi à? 자, 그래서 Vì thế nên 우리가 하나님 앞에 분명한 것을 하나 알아야 되는데 chúng ta phải biết một điều rõ ràng ở đây trước mặt Đức Chúa Trời à? 다윗 왕은 Vua, 하나님 앞에 이런 고백을 vua 했습니다. David đã từng bộc bạch như thế này trước mặt 자, Đức Chúa Trời à? 5절 다 같이 읽어요. Câu 시작. 5 chúng ta cùng đọc ở phía trên ạ. Thật, con sinh ra trong sự gian ác, mẹ con đã hoài thai con trong tội lỗi. 아, 여기 보면은 Ở trong này à, 죄악 중에 출생이 됐다고 돼 있습니다. con sinh ra trong sự gian ác à? 그다음에 모친이 어머니가 죄 중에서 나를 잉태했다라고 돼 있어요. Và mẹ con đã hoài thai con trong tội lỗi à? 자, 여기 현대어 성경을 보면 Và trong bản dịch Kinh Thánh hiện đại à, 나는 태어날 때부터 죄인이었으며 ở đây có dịch là con sinh ra vốn là người tội lỗi. 우리 어머니가 나를 뵌 순간부터 죄성을 지니고 있었습니다라고 돼 있어요. Mang tội từ khi mẹ mang thai à? 자, 그러면 잘 보세요. Và mọi người xem kỹ xem ạ. 이 다윗은 Vua David này à, 하나님 앞에 죄를 범한 적이 있어요. đã từng có lần phạm tội trước mặt Đức Chúa Trời à? 어느 날 Một ngày nọ à, 다윗이 낮잠을 자고 David nằm ngủ đến ban trưa à? 오후에 Và vào buổi chiều à,
높은 다윗성을 올라서 걸어가기 했어요. 걸어갔어요. Ông đã lên thành David cao và đi bộ ở trên đó à? 높은 성에 올라가서 밑을 이렇게 보고 걸어가는데 Ông đi bộ từ trên thành cao và nhìn xuống bên dưới như thế này à? 어떤 여인이 Và ông thấy có một nữ nhân 목욕을 하고 있었어요. đang tắm à? 그걸 다윗이 봤어요. Vua David đã thấy cái điều này à? 어떤 마음이 들어왔을까요? Vậy thì liệu rằng David sẽ có tấm lòng gì đây à? 빨리 말해요. Mọi người nói nhanh lên đi à? 예, 마음에 나쁜 마음이 올라왔어요. Tấm lòng xấu đã trào dâng lên trong lòng David à? 그래서 그 여인을 데려와라 그랬어요. Vì thế nên David đã sai hạ thần là hãy đưa người nữ đến đây. 그 옆에 신하라도 그걸 말렸어야 됐는데. Đáng nhẽ ra hạ thần của David phải ngăn điều này lại à? 왕이여 이러면 안 됩니다. Vua ơi, vua làm này không được. 근데 Thế nhưng ạ, 그대로 왕의 명령대로 여인이 들어왔고 hạ thần đã cứ làm theo mệnh lệnh của vua và đưa người nữ đó đến ạ. 여인과 간음을 했어요. Và vua David đã phạm tội tà dâm với người phụ nữ này ạ. 사람이 죄를 짓고 나면 Sau khi con người phạm tội à, 가리고 싶어요, 드러내고 싶어요. thì muốn che đi hay là muốn làm lộ ra à? 가리고 싶어요. 가리고 싶어요. Muốn che đi à? 맞아요. Đúng rồi đấy ạ. 그래서 Vì thế nên ạ, 간음한 여인의 남편이 어디 있는가를 찾았어요. vua đã tìm xem ạ chồng của người nữ này là ai ạ? 그러니까 그게 누구냐면은 우리아라고 하는 남편이었어요. Và rồi vua phát hiện rằng chồng của người phụ nữ này là Uri. 근데 우리아가 장군이었어요. Uri là tướng quân của David ạ. 전쟁하고 있는 우리아를 데려오라 그랬어요. Lúc đó vua David đã bảo là hãy đưa Uri, người đang ở ngoài chiến trận, về đây. 그리고 우리아에게 술상과 고기를 잔뜩 차려줬어요. Và lúc đó thì vua David đã chuẩn bị đầy tiệc rượu, món ngon cho Uri ạ. 그리고 술을 먹이고 고기를 먹고 진탕 먹였어요. Và lúc đó vua chuốc rượu say cho Uri ạ. 그리고 집에 가서 자가라. Và cho Uri về nhà để Uri ngủ ạ. 자기가 지은 죄를 가리고 싶어서. Vì David muốn che giấu đi tội mình đã phạm ạ. 근데 이 우리아는 Nhưng mà Uri ạ 나라를 진짜 사랑하는 사람이었어요. là một trung thần rất yêu nước ạ. 그리고는 그냥 집에 가서 안 자고 Uri đã không có về nhà với vợ mình 궁 안에서 잤어요. mà đã ngủ ở trong cung ạ. 다윗이 들어보니까 궁 안에서 잤다 그러잖아요. Và 다윗이 우리아가 집에 가서 안 자고 궁 안에서 잤다는 걸 알게 됐어요. sau khi David biết là Uri không về nhà ngủ mà ngủ ở trong cung ạ, 그래서 또 술상을 또 가져와 놓으라. rồi lúc này David lại sai là hãy đem tiệc rượu đến ạ. 그래서 실컷 먹였어요. Rồi lại chuốc rượu cho Uri. 집에 가서 자거라. Rồi bảo Uri là hãy về nhà ngủ. 또 안 갔어요. Nhưng Uri vẫn không về ạ. 그게 다윗이 답답해지기 시작하는 거예요. Và rồi là David bắt đầu bức bối ạ. 그래서 편지를 하나 썼어요. Và rồi David đã viết một chiếu thư ạ. 그 요압 장군에게 Và rồi gửi cho tướng quân Joab ạ. 이 우리아를 통해서 장군에게 요압 군대 장관에게 편지를 보냈는데 Vua David đã gửi chiếu thư cho tướng quân Joab ạ. 이 우리아를 Hãy để Uri 극렬한 전쟁터에 들어가서 đứng đầu ở trong trận chiến tàn khốc. 우리아만 남겨놓고 Rồi sau đó chỉ để một mình Uri ở trước 다 chiến 뒤로 trận. 빠져버려. Rồi sau đó rút hết quân lại. 그러면 우리아를 어떻게 하라는 거죠? Và vậy làm như vậy là để Uri làm sao đây ạ? 어떻게 알았어요? Sao mọi người biết ạ? 죽이라는 거예요. Là để giết Uri ạ. 자, 그러면 다윗은 Và rồi David ạ, 간음죄를 가리려고 하다가 trong quá trình là muốn che đậy đi tội tà dâm của mình ạ, 살인죄까지 졌어요. mà đã phạm thêm tội giết người ạ. 자, 이 간음죄와 살인죄를 짓고 난 뒤에 Sau khi mà David phạm tội tà dâm và giết người ạ, 이 5절을 발견하게 된 거예요. ông đã phát hiện ra nội dung giống như câu 5 này ạ. 간음죄와 살인죄를 짓고 난 뒤에 Sau khi mà phạm tội tà dâm và giết người ạ, 내 속에 죄악 중에 출생된 인간이고 죄 중에 잉태된 사람이었구나. 이걸 깨달은 거예요. ông đã phát hiện và nhận biết được rằng là mình sinh ra trong sự già nát và mẹ mình đã hoài thai mình trong tội lỗi ạ. 겉으로 드러난 죄로 인해서 Bởi những tội lỗi bày tỏ ra bên ngoài, 자기 속에 죄덩어리가 꽉 잡혀 있는 걸 알게 됐어요. ông biết được rằng mình đang bị nắm giữ bởi một khối tội lỗi ở trong mình ạ. 그러면 보세요. Và 드러난 죄가 커요. 이 죄를 짓도록 우리 마음속에 자기 잡고 있는 큰 죄덩어리가 커요.
Cái tội lỗi bày tỏ ra bên ngoài lớn hơn hay là cái khối tội lỗi ở bên trong mình đang nắm giữ mình và khiến mình phạm tội lớn hơn ạ? 안에 있는 게 커요. Cái ở bên trong lớn hơn à? 여러분 안에는 Ở bên trong quý vị à? 이 죄 덩어리가 있어요. Có khối tội lỗi này à? 하나님은 Và 이걸 더 크게 보세요. Đức Chúa Trời xem điều này là lớn hơn à? 성경을 보다가 Trong lúc xem Kinh Thánh à? 도대체 내가 이해가 안 되는 게 하나 있었어요. Có một điều mà tôi không thể nào hiểu được à? 미워하면은 Nếu như ghét người à? 형제를 미워하면 지옥불이다. Nếu như ai ghét anh em mình thì phải xuống hỏa ngục đời đời. 미련하다고 욕을 하면 Nếu ai chửi anh em mình là ngu xuẩn 지옥불이다. thì sẽ phải xuống lửa địa ngục. 오, 하나님 너무해. Đức Chúa Trời quá đáng thế. 나 미워 한 번밖에 안 하는데 그걸 그 지옥불은 어째? Ghét có một lần thôi mà sao để người ta xuống địa ngục? 뭐죠? Đúng không ạ? Mình cũng thấy vậy đúng không ạ? 안 맞아요? Không đúng ạ? 아니 형제한테 그냥 미워 한 번 하고 그냥 욕 한 번 했는데 그것이 지옥 간다는 거예요. Ghét anh em mình có một lần, chửi anh em mình có một lần mà lại phải đi xuống địa ngục à? 이게 왜죠? Tại vì sao ạ? 미움을 지은 것도 죄지만 Mặc dù cái việc ghét người khác cũng là phạm tội à? 미워함이 나오도록 만든 네 죄덩어리를 좀 봐라 그거예요. Nhưng mà Chúa đang muốn cho chúng ta thấy được rằng hãy nhìn vào cái khối tội lỗi ở bên trong con là cái khiến cho con phạm cái tội ghét người đó. 아시겠어요? Mọi người biết chưa? 자, 지금 이렇게 얌전하게 앉아 있는 것 같아도 Nhìn có vẻ như mọi người đang ngồi rất yên ở đây ạ. 내가 가서 따기를 2대만 때리면 Nhưng ví dụ mà tôi xuống mà tôi tét mọi người 2 cái 나 안 쳐다볼라 할 거야. thì chắc là mọi người sẽ không nhìn mặt tôi luôn ạ. 우리 속에는 Bên trong chúng ta 형편을 만나고 khi mà gặp hoàn cảnh 환경을 만나고 khi mà gặp đúng cái tình cảnh 조건을 đó 만나면 khi mà gặp cái điều kiện 언제든지 튀어나와요. thì bất cứ khi nào cái tội lỗi bên trong của chúng ta nó cũng sẽ trào dâng ra. 이렇게 얌전하게 앉아 있어도 Cho dù là nhìn mình có đang ngồi yên như thế này 여러분 속에는 아주 무서운 죄가 딱 있어요. nhưng bên trong quý vị có tội lỗi rất đáng sợ 언제든지 튀어나온다니까요. Nó có thể bộc ra bên ngoài bất cứ khi nào 오늘 다 모임이 끝났어요. Ngày hôm nay ví dụ như là buổi nhóm kết thúc 집에 가려고 밖에 나갔어요. Mọi người đang định ra ngoài để đi về 근데 10만 동짜리가 5장이 바깥에 널려 있는 거예요. Nhưng ở phía đằng ngoài kia có 5 tờ 100.000 rải ở dưới đất 어떻게 해요? Mọi người tính làm nào đây ạ? Chùa 그 남의 건데? Nhưng mà của người khác mà. 우리에게는 Bên trong chúng ta 이 형편 따라서 tùy thuộc vào cái hoàn cảnh nào 항상 올라온다니까요. thì nó sẽ luôn luôn là trào lên 이 죄덩어리가 있어요. Vì bên trong chúng ta có khối tội lỗi 자, 그래서 Vì thế nên 사과나무를 보면 khi mà chúng ta nhìn vào cây táo 이 사과나무는 cái cây táo này 언제든지 사과가 열리진 않지만 không phải là lúc nào nó cũng sẽ ra trái táo. 열매를 보면 나무를 알아요. Thế nhưng nhìn vào trái của cây đó chúng ta có thể biết cái cây 자, 근데 사과나무는 Nhưng mà cây táo 항상 열려요. 사과 열릴 때만 열려요. nó sẽ có quả trái táo bất cứ khi nào hay khi đến mùa nó mới có trái 언제 열려요? Nó sẽ ra trái táo khi nào 제철이 언제? Bao giờ đến mùa táo 그래요. Dạ. 자, 사과 안 열릴 때도 있겠죠? Cũng có những lúc là cây táo không ra trái táo đúng không ạ? 사과가 열릴 때도 있고 안 열릴 때도 있어요. Cũng có lúc cây táo ra trái táo và có lúc là không có ra. 열릴 때만 사과나무고 안 열릴 때는 사과나무가 아니죠? Nếu vậy thì chỉ khi cây táo ra trái táo thì mới là cây táo và lúc mà cây táo không ra trái táo thì nó không là cây táo 나오든 안 나오든 사과나무죠? Dù là có trái táo hay không có trái táo thì nó vẫn là cây táo đúng không ạ? 여러분 속에 죄가 나올 때도 있고 안 나올 때도 있죠? Có lúc là trong lòng của mọi người trào dâng lên tội lỗi, có lúc thì không đúng không ạ?
안 나올 때는 죄인이 아니고 나올 때는 죄인이죠. Cái lúc nào mà không trào dâng ra tội lỗi thì không phải là tội nhân, lúc nào trào dâng tội lỗi thì mới là tội nhân ạ? 이쪽 좀 대답해봐. 여기 너무 대답자. 여기는 Bên 안 này 해. trả lời giỏi quá, bên này không trả lời gì cả. 여기 Bên này trả 그만 lời 여기 좀 그만 사람들. bên này hãy trả lời thử xem ạ. 죄가 나올 때는 죄인이고 안 나올 때는 죄인 아니고 맞죠? Có đúng là khi nào mà phát ra tội thì mới là tội nhân, còn lúc nào không phát ra tội thì không phải là tội nhân không ạ? 아니에요? Không phải ạ? 항상 우리는 죄의 나무예요. Chúng ta vốn luôn là cây tội lỗi ạ. 언제든지 죄가 나올 수 있는 기질을 갖고 있어요. Chúng ta mang theo một bản chất mà bất cứ khi nào cũng có thể bộc phát cái tội lỗi này ra ngoài ạ. 엄마 뱃속에다 나올 때부터 Từ lúc mình sinh ra từ trong bụng mẹ ạ, 평생 죽을 때까지 죄가 나오는 기질을 갖고 태어났어요. chúng ta đã đem theo một bản chất phạm tội cả đời từ khi sinh ra trong bụng mẹ ạ. 자, 그래서 Vì thế nên 성경은 ạ, trong Kinh Thánh ạ, 이렇게 말씀하십니다. có nói như thế này ạ. 그렇습니다. 나는 태어날 때부터 죄투성이었습니다. Thật vậy, từ khi sinh ra con đã đầy dẫy tội lỗi. 어머니가 나를 임신했을 때부터 나는 죄인이었습니다. Từ khi con còn lọt lòng mẹ, con đã là tội nhân. 네. 자, 그래서 Vì thế nên ạ, 아담 한 사람으로부터 bởi Adam ạ, 나에게까지 cho đến mình ạ, 계속해서 죄는 이어진 겁니다. tội lỗi liên tục đi xuống ạ, kéo xuống ạ. 모든 사람은 죄로 태어났습니다. Tất cả mọi người được sinh ra với thân phận là tội nhân ạ. 아담 한 사람으로 인해서 Bởi một người là Adam ạ, 인류의 모든 사람은 mà toàn bộ nhân loại 죄를 갖게 된 겁니다. đều đem theo tội lỗi ạ, 죄인이고 đều là tội nhân 죄를 짓게 되는 겁니다. và thành ra phạm tội ạ. 자, 죄인으로 출생하였기 때문에 Vì được sinh ra với thân phận là một tội nhân ạ. 조그만 아이는 조그만 죄, Đứa trẻ nhỏ này thì có tội một chút này ạ. 조그만 성장하면 성장한 만큼 죄, Trưởng thành một chút thì tội lỗi bằng từng đó ạ. 나이 많이 먹으면 나이가 많은 만큼 죄를 많이 졌고, Bắt đầu có nhiều tuổi rồi thì tội cũng nhiều theo bằng đó ạ. 이분은 죄가 나이가 제일 많으니까 제일 많은 죄를 짊어졌어요. Người này vì có nhiều tuổi nhất nên là phạm nhiều tội nhất ạ. 갈수록 죄가 많아져요. Càng dần dần về sau càng có nhiều tội ạ. 이게 우리 모습입니다. Đây chính là hình ảnh của chúng ta ạ. 자, 그래서 우리는 죄의 나무로 태어났기 때문에 Vì chúng ta đã được sinh ra là cây tội lỗi ạ. 죄의 열매가 나와요. Nên chúng ta sinh ra trái tội lỗi ạ. 자, 그런데 Tuy nhiên ạ, 아주 흉악한 악한 사람, có cái người rất là ác ạ. 죄가 좀 많이 열리겠죠. Nên là người này ra nhiều trái tội lỗi đúng không ạ? 보통 사람 Nhưng mà cái người bình thường ạ, 죄가 조금 열려요. thì trái tội lỗi một ít hơn đúng không ạ? 아, 교회를 열심히 다니는 종교인 Nhưng mà cái người theo tôn giáo, người đi hội thánh ạ, 죄가 하나 나와요. thì ở đây 조금 나와요. có một chút tội lỗi thôi ạ. 자, 그러나 Tuy nhiên ạ, 지옥 가는 건 똑같아요. cái việc đi xuống địa ngục là giống nhau ạ, 똑같아요. giống nhau ạ. 자, 그래서 하나님께서 Bởi vậy nên Đức Chúa Trời ạ, 자, 여기 보시면 ở đây ạ, 모태에서부터 우리는 하나님과 멀어진 사람들입니다. chúng ta là những người vừa sinh ra đã lầm lạc, rời xa Đức Chúa Trời ạ. 자, 이 개를 한번 볼까요? Mọi người hãy nhìn con cua này ạ. 이 개는 Con cua này ạ, 새끼들 보고 con cua nó nhìn vào con mình ạ. 반드시 걸어가라. Nó bảo với con của mình là 제발 đi, 좀. làm ơn con đi thẳng đường cái, đừng có đi ngang. 근데 그게 안 돼요. Nhưng mà cái đó là điều không thể ạ. 자, 이 얘기 한번 봐봐요. Mọi người nhìn em bé ở đây ạ. 자기 동생을 Đây nó đã đánh em mình ạ. 하지 마. Đừng có làm, con đừng có đánh, không được đánh. 왜 또 배? Nhưng mà nó vẫn đánh ạ. 왜 그러냐면요. Tại vì sao ạ? 이 동생이 태어나기 전에는 Trước khi mà đứa em được sinh ra ạ, 이 아기가 thì đứa trẻ này 엄마를 독차지했어. nó là được độc chiếm mẹ ạ. 엄마가 자기만 사랑해. Mẹ chỉ yêu thương mỗi mình thôi ạ. 근데 동상이 태어나니까 Nhưng vì em sinh ra ạ, 자기는 뒤로 물러가고 nên bây giờ mình bị thụt lùi ra đằng 이 sau ạ. 동생을 사랑하는 거야. Mọi người chỉ có chú tâm vào đứa em ạ. 이 동생을 왜 두들겨 패요? Tại sao đứa em, anh lại đánh em ạ? 네가 태어나자마자 내 인생이 바뀌어버렸다. Tại mày sinh ra mà cuộc đời của anh bị hỏng rồi. 네가 태어나자마자 내 사랑이 바뀌어버렸다. Tại vì mày sinh ra mà tình yêu thương của anh bị cướp mất rồi. 그러니까 난 너를 미워. Nên anh ghét mày lắm. 내 사랑을 다 뺏어가 버렸어. Mày lấy hết tình yêu thương của anh rồi. 야, 이거 한번 봐요. Mọi người nhìn xem ạ. 아야야야야. 이거 왜 때려 이거? Tại vì sao lại đánh à? 이거 왜 때려 이거? Tại vì sao lại đánh à? 에?
자, 이 엄마가 이 때리라고 시켰어요? Có phải là mẹ bảo với chị là đánh em không ạ? 이거 왜 때리는 거예요 지금? Nhưng mà đứa trẻ này lại đang đánh 똑같아요. ạ? Giống hệt ạ. 네가 내 인생을 바꿨다. Em đã làm thay đổi cuộc đời của chị rồi. 야, 그럼 이 때리는 거는 나쁜 거예요, 좋은 거예요? Cái việc đánh này là tốt hay xấu đấy ạ? 가르쳤어요, 안 가르쳤어요? Thế thì có ai dạy con làm như thế này không ạ? 근데 안 가르쳤는데 이게 어디서 나와요? 안 가르쳤는데 이 애를 동생 때리는 게 이게 어디서 나온 거예요 지금? Thế nhưng mà không ai dạy tại sao lại có cái hành động là tự động đánh em như vậy à? 본질이, 에? 본질이 그런 본질이 bản chất ạ. 죄를 갖고 태어났어요. Bởi vì vốn dĩ từ khi sinh ra đã đem theo tội 이 lỗi ạ. 죄가 안 보이지만 Mặc dù tội lỗi này chúng ta không thấy bằng mắt ạ, 죄를 갖고 태어나서 nhưng vì mình đem theo tội lỗi và sinh ra 애를 두들겨 패 뿌리는 거야. nên là đánh bộp em luôn ạ. 언제 이런 걸 가르쳤을까 Có 엄마가? khi nào là mẹ dạy con như thế này đâu à? 그냥 나왔어요, 가르쳤어요. Cái này là tự động phát ra hay là ai đó dạy à? 여러분 속에도 그냥 나와요, 가르쳐서 나와요. Vậy những cái trào dâng ở bên trong mọi người là ai đó dạy hay là tự trào dâng lên ạ? 무서워요. Rất đáng sợ. 그만 봐요 이제. Thôi khỏi xem nữa. 아이고 그만 봐. Thôi đừng đánh nữa. 애기 죽겠다. Đánh này chết em mất. 우리 속에 이 악한 죄가 있는 거예요. Bên trong chúng ta có bản chất tội lỗi rất đáng sợ ạ. 너무 잘 들어서 5분 쉬어요. Mọi người 열심히 잘하셨으면 5분 쉽시다. 네. 5분 쉬어요. Bởi vì mọi người nghe rất chăm chú nên chúng ta được nghỉ 5 phút ạ. 자, 사무엘상 Samuel nhất ạ. 16장 Đoạn 16 à? Sách Samuel nhất đoạn 16 à? 칠절 Câu 7 à? 자, 함께 있습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng Đức Giê-hô-va phán với Samuel: đừng xét theo diện mạo và vóc dáng cao lớn của nó, vì ta đã loại bỏ nó. Đức Giê-hô-va không xem theo cách loài người xem bề ngoài, nhưng Đức Giê-hô-va nhìn thấy trong lòng. 자, 하나님께서 보시는 것과 사람이 보는 것은 다릅니다. Điều mà Đức Chúa Trời xem khác với điều mà con người xem ạ. 하나님께서 보시는 것은 사람과 같지 아니한데 Điều mà Đức Chúa Trời mà xem ạ khác với lại con người xem ạ. 사람은 외모를 보지만 하나님은 중심을 보신다고 하십니다. Ngài nói rằng loài người xem bề ngoài nhưng Đức Chúa Trời thì nhìn thấy trong lòng ạ. 우리는 외모를 보고 Chúng ta thì nhìn vào bề ngoài ạ. 사람은 외모습을 보고 생각하는데 Chúng ta nhìn vào bề ngoài của người ta và đánh giá suy nghĩ ạ. 하나님은 우리 마음 중심을 보십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì nhìn vào trong tấm lòng của chúng ta. 자, 그래서 Vì thế nên ạ, 이 사람의 마음을 성경에 표현했는데 trong sách Kinh Thánh có biểu hiện về tấm lòng của con người ạ. 자, 사람 마음에는 trong lòng 이런 con người ạ, 자랑하고 교만하고 의시되는 뽐내는 마음이 있어요. có cái tấm lòng là khoe khoang, kiêu ngạo, ta đây và ra vẻ ạ. 공작새가 그렇습니다. Con công là như vậy ạ. 공작새 보셨어요? Mọi người đã thấy con công bao giờ chưa ạ? 여기서 보셨잖아요. Mọi người đã thấy ở đây rồi mà. 동물원 있나요? 베트남에 동물원이 있어요? Con công có ở vườn bách thú Việt Nam không ạ? 동물원에 공작새 있어요? Ở ngoài vườn bách thú có con công không ạ? 와, 공작새 날개 쫙 피는 거 보셨어요? Mọi người đã bao giờ nhìn thấy con công xòe đuôi chưa ạ? 그리고 쫙 펴가지고 이렇게 막 자랑하는 거 보셨어요? Mọi người đã nhìn thấy cái cảnh mà con công nó xòe đuôi rồi nó múa và khoe chưa ạ? 어째 나하고 똑같냐 그런 생각 들죠. Có đôi lúc mình nhìn vào mình lại có thể suy nghĩ rằng sao giống mình thế không ạ? 자, 염소도 있어요. Có 우리 con 속에 dê. Trong lòng chúng ta cũng có 자, tấm lòng giống con dê. ạ. 염소는 고집이 있어요. Con dê thì nói về sự cố chấp ạ. 음탕하고요. Nó rất là dâm loạn ạ. 이 나이가 들수록 Càng nhiều tuổi ạ, 고집이 많아요.
thì càng cố chấp ạ. 싫어. Không thích, 일어나 하고 싶어. không có thích dậy. 고집이 너무너무 세져요. Sự cố chấp càng ngày càng cứng à, càng mạnh ạ. 따라서 해봐요. Mọi người hãy nói theo tôi ạ. 집 중에 제일 안 좋은 집은 Ngôi nhà không tốt nhất trong số các ngôi nhà 고집이다. là cố chấp. 고집. 잠시만요. 이 잘 모르는 것 같아요. 고집자. 그래서 봐요. 이 염소는 Tiếng Hàn mới dùng được cái cách này, còn tiếng Việt không dùng được cái cách này à? 염소는 고집과 음탕이 있어요. Con dê thì có sự cố chấp và dâm loạn. 자, 그리고 우리 마음속에 돼지가 있는데 Trong tấm lòng của chúng ta thì có tấm lòng của con heo. 돼지는 ạ. 욕심도 많아요. Tấm lòng của con heo là có tham lam, 미련하고 더러워요. ngu dại và dơ bẩn ạ. 자, 돼지는 Con heo ạ, 배부르면 밥 안 먹어요. 돼지는 배가 부르면 밥을 안 먹어요. con heo khi mà nó no bụng thì nó không ăn nữa. 사람은 Còn con người ạ, 배가 불러도 cho dù có no rồi ạ 또 먹어요. thì vẫn ăn tiếp ạ. 과학적으로 증명한 게 하나 있는데 Có một điều mà khoa học đã chứng minh ạ. 내가 너무너무 배가 불러요. Lúc này mình rất là no bụng rồi ạ. 근데 내가 너무 먹고 싶고 먹기 좋은 게 딱 눈앞에 보였어요. Nhưng nếu như mà có ai đó cho mình thấy một cái món mình rất thích, một món rất là ngon để đặt trước mắt mình ạ, 그럼 위장이 막 운동을 해가지고 또 이만큼 비워놔요. thì lúc này dạ dày của mình sẽ tự động vận động rất là nhanh và làm trống một cái khoảng không ở đây để cho lấp thêm đồ ăn vào ạ. 나 그거 보고 깜짝 놀랐어요. Tôi nhìn vào cái đó rất là ngạc nhiên ạ. 와, Wow. 그 또 먹어요. Rồi người ta lại ăn tiếp ạ. 저 오늘 저녁 조금 먹었어요. Hôm nay thì tôi ăn tối có một xíu rồi ạ. 자, 사람은 Loài người ạ, 배가 부르면 nếu như no bụng ạ, 호랑이보다 못할 때가 있어요. thì có đôi lúc còn không bằng con hổ ạ. 호랑이는 Con hổ ạ, 배가 부르면 nếu như nó no ạ, 지나가는 토끼도 안 봐요. thì nó cũng không thèm lướt qua, nhìn lướt qua con thỏ chạy qua mình ạ. 근데 사람은 Nhưng con người ạ, 배가 불러도 cho dù có no rồi ạ, 지나가는 토끼 또 잡아요. thì vẫn bắt con thỏ chạy qua mình. 다음에 먹으려고. để ngày mai ăn ạ. 욕심이 많아요. Con người có lòng tham rất nhiều ạ. 자, 거북이도 있어요. Con người có tấm lòng giống như con rùa. 게으르고 Đó là nói về sự lười biếng à, 이 기회주의예요. và là kẻ cơ hội à. 자, 그리고 밑에 호랑이가 있어요. Và phía dưới này có con hổ à. 야, 우리 속에 호랑이 같은 기질이 있어요, 없어요? Trong chúng ta có cái bản chất giống như con hổ không ạ? 뭐 이런 게 있더라고요. Lúc ấy chúng ta như thế này đúng không ạ? 잘하네요. 자, 그다음에 봐요. 뱀도 있어요. Con có tấm lòng giống như con rắn. 아, 이 뱀은 독이 있어요, 독이. Con rắn thì có độc à? 사람 있잖아요. Con người ta 화가 났을 때 khi mà nổi giận ạ, 그때 침을 딱 받아가지고 và người ta chiết xuất cái nước bọt của người khi đang nổi giận ra, 쥐에다가 딱 넣어주면 và khi mà tiêm vào con chuột ạ, 쥐가 딱 죽어버린대. thì con chuột nó chết luôn ạ. 아, 진짜. Thực sự đấy ạ. 독이 있어요, 독이. Có độc à? 아, 개구리는 Con ếch ạ. 남의 말을 너무 많이 해. Con ếch thì là cái tấm lòng rất thích nói chuyện của người khác ạ. 시끄러. Rất là ồn ạ. 남의 말을 Cứ xì xào chuyện của người khác ạ. 이 개구리 같은 성격도 있어요. Có những người có tính cách giống con ếch à? 자, 이게 누구 마음일까요? Đây là tấm lòng của ai ạ? 따라합시다. 내 마음. Mọi người nói theo tôi ạ. Tấm lòng của mình ạ. 우리 어머니 마음이 아니고 내 마음. Không phải tấm lòng của mẹ mình mà là tấm lòng mình à? 우리 딸 마음이 아니고 내 마음. Không phải tấm lòng của con gái mình mà là tấm lòng mình à? 우리 남편 마음이 아니고 내 마음. Không phải tấm lòng chồng mình mà là tấm lòng mình ạ. 맞죠? Đúng không ạ? 자, 그래서 내 마음, 내 마음. Đây là tấm lòng mình, tấm lòng tôi ạ. 자, 하나님께서는 Đức Chúa Trời ạ. 자, 욥기 14장 4절에 Trong sách Gióp đoạn 14 câu 4 ạ. 누가 깨끗한 것을 더러운 가운데서 낼 수 있으리까라 하나도 없나이다 되어 있습니다. Có ghi là ai có thể lấy điều thanh sạch ra từ điều ô uế, chẳng một ai. 자, 여기 쓰레기통을 보면 Nhìn vào trong thùng rác ạ, 더러운 쓰레기가 다 나와요. thì có những cái rác bẩn ạ. 자, 이 통을 뒤집으면 Ở trong cái thùng phân ạ, 똥이 나와요. thì 똥통. có phân ạ.
우리 마음에는 Còn trong tấm lòng của chúng ta 많은 악들이 나와요. thì có rất nhiều điều gian ác ạ. 이제 베트남은 잘 모르겠어요. Tôi thì không biết rõ Việt Nam ạ. 한국의 학생들은 Còn ở học sinh Hàn Quốc ạ, 욕을 너무 잘해. học sinh Hàn Quốc chửi rất là hay ạ. 욕 Chửi rất là nhiều ạ. 욕자라는 왕국 같아요. Giống như một vương quốc chửi ạ. 베트남은 안 그렇죠? Việt Nam thì không vậy đâu đúng không ạ? Heo. Heo? 네. 똑같아요? Giống hệt Hàn Quốc ạ? 한국만 그럴 줄 알았더만. Tôi cứ tưởng là mỗi Hàn Quốc như vậy ạ. 베트남도 똑같네. Việt Nam cũng giống vậy ạ. 그래서 Vì thế nên ạ, 자, 이런 죄들이 사람 속에 계속 나오는 겁니다. những tội lỗi này liên tục cứ trào dâng trong lòng của mình ạ. 다 같이 읽어요. Chúng ta cùng đọc câu này ạ. Lòng người ta 만물보다 là dối 거짓되고 trá hơn muôn 심히 vật và 부패한 rất 것은 là xấu 마음이라. xa. 자, 예레미야 17장 9절에 보면은 Ở trong sách Giê-rê-mi đoạn 17 câu 9 ạ, 하나님께서 우리 마음을 표현했는데 Đức Chúa Trời đã biểu hiện về tấm lòng của chúng ta. 만물보다 거짓되고 Lòng chúng ta là dối trá hơn muôn vật 심히 부패한 것은 và rất là xấu xa. 마음이라고 돼 있어요. Đây chính là lòng của 자, chúng 이 ta. 말씀 잘 우리 마음 속에 생각하고 살아야 돼요. Chúng ta phải suy nghĩ kỹ lời này trong lòng mà sống ạ. 왜 하나님 이 말씀을 기록하시냐면 Tại vì sao Đức Chúa Trời lại ghi chép lời này ạ? 네 마음 좀 제발 믿지 마 그 말이에요. Đó là mang theo ý nghĩa rằng làm ơn con đừng có tin vào lòng mình. 말씀 믿고 살아라. Hãy tin vào lời của Chúa mà sống. 하나님 믿고 살아라. Hãy tin vào Đức Chúa Trời mà sống. 진리를 의지해라. Hãy dựa dẫm vào chân lý. 그걸 지금 말씀하는 거예요. Bây giờ Chúa đang nói về điều 네 này. 마음 좀 제발 믿지 마. Làm ơn đừng tin vào lòng của con. 네 마음을 옳다고 주장하지 마. Đừng có chủ trương rằng lòng của con là đúng. 너무 중요한 말씀. Đây là một lời kinh thánh rất quan trọng ạ. 근데 사람들은 Nhưng mà con người ạ, 성경보다도 말씀보다도 하나님보다도 내 마음을 제일 잘 믿어요. mình tin tưởng tấm lòng của mình hơn hết so với lời của Chúa hay so với kinh thánh hay so với những thứ khác ạ. 그렇게 하지 마세요. 그러면은 Nếu như mà nói rằng đừng làm như vậy ạ, 삐져가지고 thì mình ạ giận ạ, dỗi ạ 교회도 안 나오려고 하고. và không muốn là đến đây nữa ạ. Không muốn 베트남 đi hội 분들은 thánh. 안 그렇죠? Người Việt Nam thì không như vậy đúng không ạ? 자, 우리 마음 믿으면 안 돼요. Chúng ta không được tin tấm lòng của mình ạ. 죄로 물든 마음이라 그래요. 죄로 물들어진 마음이라 그래요. Tấm lòng của chúng ta là tấm lòng chan chứa đầy tội lỗi ạ. 죄로 형성된 마음이에요. Là tấm lòng có hình thành bởi tội lỗi ạ. 근데 사람들은 Nhưng mà con người ạ, 말씀보다도 so với cái việc dựa 내 dẫm vào 마음을 lời 너무 크게 여기기 때문에 lại xem tấm lòng của mình to lớn hơn ạ. 내 마음에 판단되고 Đây là phán xét ạ. 내 마음에 다른 사람을 향해 생각하고 Rồi dùng tấm lòng của mình suy nghĩ về người 내 khác 마음에서 일어나는 걸 너무 잘 믿어요. và rất tin tưởng về những cái nó trào dâng trong lòng mình ạ. 하나님이 기뻐 안 하십니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời không vui về điều đó ạ. 말씀을 믿어야 돼요. Mình phải tin vào lời của Chúa ạ. 자, 그래서 하나님은 Vì thế nên Đức Chúa 우리 Trời ạ, 마음의 가장 부패된 마음이라 기록된 겁니다. có nói rằng tấm lòng của chúng ta rất là xấu xa ạ. 자, 그래서 하나님은 우리를 다 보고 계세요. Đức Chúa Trời đều thấy hết chúng ta ạ. 나의 생각을 다 아세요. Ngài biết rõ hết tư tưởng của mình ạ. 나의 길, Ngài biết rõ lối mình đi, 눕는 것, chỗ mình ngủ 나의 모든 행위, và biết mọi đường lối của mình 내 혀의 말, và những lời ở trên lưỡi mình. 알지 못하시는 것이 하나도 없다고 돼 있어요. Ngài đã biết hết rồi, không có lời nào là Ngài không biết ạ. 그래서 어떤 사람 욕할 때 Khi mà chửi ai đó ạ, 하면 안 돼요. mình không được chửi ai đó, ai khác đâu ạ. 알았죠? Mọi người biết chưa ạ? 다 알지 못하는 것이 하나도 없으시잖아요. Vì Kinh Thánh đã nói là Ngài đã biết hết rồi ạ. Không có điều gì là Ngài không biết ạ. 조심해야 돼요. Mình phải cẩn thận ạ. 자, 하나님은 자, 여기에 요한계시록 21장 8절부터 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh Khải Huyền đoạn 21 câu 8 ạ. 불과 유황으로 타는 못에 참여하는 둘째 사망이 있어요. Ở đây có nói đến ạ, việc là hồ lửa lưu huỳnh đang bừng cháy, đó là sự chết thứ hai ạ. 자, 이 불과 유황으로 타는 곳은 지옥입니다. Nơi mà có hồ lửa lưu huỳnh đang bừng cháy đó là địa ngục ạ. 성경에서 Ở trong Kinh Thánh ạ, 지옥으로 가는 죄를 정확하게 표현했어요.
có ghi chép biểu hiện một cách chính xác về những tội lỗi phải đi xuống địa ngục 여덟 ạ. 가지 죄인데 Có tổng cộng 8 tội lỗi ạ. 두려워하는 자. Những kẻ hèn nhát ạ. 자, 하나님의 심판을 두려워하는 사람. Những người mà sợ hãi sự phán xét của Đức Chúa Trời. 죽음을 두려워하는 사람. Những người mà sợ hãi cái chết. 두려워하는 사람. Những người mà sợ hệt, những người hèn nhát. 자, 그런데 하나님께서는 이 두려움이 어디서 왔냐면 Và sự hèn nhát này, sự sợ hãi này đến từ đâu ạ? 자, 우리 함께 읽어요. Chúng ta cùng 시작. đọc câu này ạ. Không 사랑 hề 안에 có sự 두려움이 sợ 없고 hãi trong 온전한 tình yêu 사랑이 thương, 두려움을 nhưng 내어 tình yêu 쫓나니 thương trọn vẹn 두려움에는 thì loại 형벌이 bỏ sự 있음이라. sợ hãi, vì 두려워하는 sợ 자는 hãi 사랑 có liên 안에서 quan đến hình phạt. 온전히 Và ai sợ 이루지 hãi thì không 못하였느니라. được trọn vẹn trong tình yêu thương. 하나님의 사랑이 우리 속에 들어오면 Khi mà tình yêu thương của Đức Chúa Trời đi vào trong lòng chúng ta, 나의 죄를 다 용서해 주신 하나님의 사랑이 내 속에 들어오면 khi mà tình yêu thương của Đức Chúa Trời là tình yêu thương tha thứ mọi tội lỗi của chúng ta đi vào trong mình ạ, 두려움이 없어져 버려요. thì lòng sợ hãi nó sẽ biến mất ạ. 주님이 나와 함께 하시고 Chúa ở cùng với mình. 주님이 나와 함께 죽음의 감을 건너갈 수 있고 Mình có thể ở cùng với Chúa khi mà bước qua sự chết. 죽음과 함께 주님과 새로운 영원한 세계가 시작되기 때문에 Và vì mình có thể được bắt đầu một cuộc sống mới ở thế gian đời đời cùng với Chúa. 이 말씀처럼 Nên giống như lời Kinh Thánh này ạ, 온전한 사랑이 두려움을 내 쫓을 수 있어요. thì mình có thể loại bỏ được sự sợ hãi trong tình yêu thương ạ. 두 번째, Và người thứ hai phải đi xuống địa 믿지 ngục 않는 ạ. 자들입니다. Đó là những kẻ chẳng tin ạ. 여기서 믿지 않는 자들은 Những kẻ chẳng tin này 교회를 안 다니는 자들이 아니에요. không phải là những người không đi hội thánh đâu ạ. 확실하게 죄를 깨끗하게 용서를 받지 못한 사람이에요. Là những người chưa nhận được sự tha tội sạch sẽ đời đời ạ. 예수님의 죽음과 피를 정확하게 모르고 못 믿는 사람이에요. Là những người không biết về sự tha tội bởi huyết của Đức Chúa Giêsu một cách chính xác ạ. 이게 믿지 않는 자들입니다. Đó là những kẻ chẳng tin 이게 ạ. 지옥 갈 죄예요. Đây là tội phải đi xuống địa ngục ạ. 또 하나 있어요. Còn một người nữa ạ. 흉악한 자들. Đó là những kẻ đáng ghê tởm. 이런 자들은 반드시 지옥에 가요. Những kẻ này nhất định sẽ phải xuống địa ngục ạ. 자, 어리석은 자는 그 마음에 이르기를 Kẻ ngu dại nói trong lòng rằng 하나님이 없다도다. chẳng có Đức Chúa Trời. 저희는 부패하고 소행이 가져가여 선을 행하는 자가 없다 그랬어요. Chúng đều đồi bại làm những điều ghê tởm, chẳng có ai làm điều lành. 예, 어리석은 자는 Kẻ ngu dại ạ, 하나님의 심판이 싫어요. thì ghét sự phán xét của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님이 없다 그래 버리면 Và loại bỏ rằng không có Đức Chúa Trời ạ. 죄 짓는 게 너무 자유로워. Và khi mà loại bỏ Đức Chúa Trời thì rất tự do trong việc phạm tội ạ. 그래서 이걸 좋아하는 거예요. Vì thế nên rất thích điều này ạ. Rất thích. 어리석은 자입니다. Nhưng mà đó lại là kẻ ngu dại ạ. 또 죄가 있는데 Và một tội và người nữa ạ. 살인자예요. Và đó là người giết người ạ. 자, 이 Kẻ giết người. 살인자는 Kẻ giết người ạ. 자 봐요. 아까 봤죠? Như chúng ta nãy đã xem ạ. 자, 22절에 보면 Câu 21 nào. 형제에게 노하는 자마다 심판을 받게 되고 형제에 대해서 라가라는 자는 공에 잡히게 되고 미련한 놈이라 하는 자는 지옥불에 들어가리라. Ai giận anh em mình cũng đáng bị tòa án xét xử. Ai mắng anh em mình là ngu xuẩn thì đáng bị hội đồng công luận xét xử. Ai mắng anh em mình là khùng điên thì đáng bị lửa hỏa ngục trừng phạt. 자, 여기서 미련한 놈이라는 이 욕은 Cái câu chửi rằng khùng điên ạ. 자, 바로 요 라가라고 나오는데 요 hay 뒤에 chửi là ngu 히브리어로 xuẩn ạ. 욕설, 바보, 멍텅구리 그런 거예요. Cái từ này theo tiếng Hebrew là một từ lăng mạ trong tiếng Hebrew mang ý nghĩa là đồ ngốc, ngu xuẩn ạ. 에이, 바보. Cái đồ ngốc. 우리 베트남 사람들은 에이, 바보 그런 소리 잘 안 하죠. Người Việt Nam của chúng ta thì không có hay chửi nhau hay nói nhau là đồ ngốc đúng không ạ? 하? Có hả? 한국 사람만 하는 줄 알았더니 Tôi cứ tưởng là mỗi người Hàn hay nói câu này à? 베트남 사람도 하네. Nhưng mà người Việt cũng hay nói à? 에이, 저는 바보. 자. Hay người Hàn cũng hay chửi là đồ ngốc kìa. 자, 이걸 하나님은 Đức Chúa Trời ạ, 지옥이다 그러고 말씀했어요. đã nói rằng những tội này cũng là tội phải đi xuống địa ngục ạ. 살인이다라고 말씀하고 있어요. Chúa đã nói rằng những việc này chính là tội giết người ạ. 자, 세상의 법은 Luật pháp của thế gian ạ, 행동만 심판해요. chỉ phán xét hành động thôi ạ. 성경은 Còn Kinh Thánh ạ, 하나님은 Đức Chúa Trời ạ, 행동과 마음까지도 다 심판해요. thì phán xét cả hành động và tấm lòng ạ. 사람들이 Con người ạ, 마음으로 행동보다도 마음으로 죄를 너무 잘 져요. con người ạ thì phạm tội bằng hành động và tấm lòng rất nhiều ạ. 왜요? Tại vì sao ạ? 마음은 안 보이잖아. Bằng tấm lòng ạ thì không có ai thấy ạ. 생각으로 죄를 너무 많이 져요. Con người phạm tội bằng suy nghĩ rất nhiều ạ. 생각은 다른 사람에게 안 보이잖아요. Vì suy nghĩ thì không ai thấy ạ.
만약에 Nếu như ạ, 여러분들이 미워를 하는 것마다 미워 한 번을 할 때마다 mỗi khi mà mọi người ghét ai đó ạ, 코가 하나씩 더 생긴다. mình mà mọc thêm một cái mũi ạ, thì thế nào ạ? 여기 앉아 있어요, 못 앉아 있어요? Thì liệu rằng mình có ngồi được ở đây nữa hay không ạ? 새끼손가락이 하나씩 더 생긴다면 Hay ví dụ như là mỗi lần mình phạm tội ạ, mình mọc thêm một cái ngón út nữa thì sao? 여기 새끼손가락이 꽉 찼을 거예요, 그죠? Thì chắc là trong cái nhà này là tràn đầy cái ngón út rồi ạ. 잘 못 들고 다닐 것 같아. Chắc là mình cũng không nhấc nổi cái tay lên ạ. 하나님께 감사하셔야 돼요. Nên là mình phải cảm tạ Đức Chúa Trời ạ. 마음으로 생각으로 짓는 거 하나님 다 아시지만 Mặc dù Đức Chúa Trời biết hết những tội mà mình phạm phải trong suy nghĩ và tấm lòng ạ, 아이고 코가 하나 더 생긴다든가 nhưng không phải là Đức Chúa Trời cho mình mọc thêm cái mũi, 이빨이 하나씩 더 hay 생긴다든가 không phải cho mình mọc thêm cái răng. 그렇게 안 해주신 걸 감사하게 생각. Mình phải cảm tạ về điều đó ạ. 아셨죠? Mọi người biết chưa ạ? 그렇다 마음대로 죄질한 얘기 아니에요. Nhưng ý ở đây không phải là mọi người cứ tha hồ phạm tội đâu ạ. 하나님 우리 마음으로 짓는 죄도 다 보고 있어요. Đức Chúa Trời thấy hết những tội lỗi mà chúng ta phạm ở trong tấm 그래서 lòng ạ. 하나님의 법이 그런 거예요. Vì thế nên luật của Đức Chúa Trời là như thế này ạ. 자, 형제를 미워한 것도 안 보이는 거잖아요. Cái việc ghét anh em mình cũng không thấy được, đúng không ạ? 그래서 입으로 너 죽어 그 말했는데 미국에서 잡혀버렸잖아요. Nên là cũng có người ạ là còn bị bắt khi mà chửi người khác là đi chết đi. 아, 이 음주운전을 보면 Ở trong luật dành cho hình phạt dành cho người lái xe trong lúc say rượu 엘살바도르는 총살령이에요. ở 엘살바도르에서 술 먹고 운전했다 그러면 죽여요. ở một quốc gia khác ở trên thế giới, em không biết rõ là quốc gia nào, nhưng mà sẽ bị nếu như mà lái xe trong tình trạng say rượu thì sẽ bị giết ạ, sẽ tử hình ạ. 불가리아에서는 처음에는 하지마 훈방하고 두 번째는 교수형 시켜버려요. Còn một quốc gia nữa là đầu tiên là người ta sẽ cảnh cáo là không được làm như vậy, nhưng nếu như vẫn phạm là phải ạ thì sẽ bắt vào tù ạ. 터키에서는 Còn ở Thổ Nhĩ Kỳ ạ 30km 떨어진 곳에서 버린 뒤에 집까지 걸어오게 해요. là cái hình phạt của họ đó là sẽ thả cái người kia ở cách nhà của người đấy 30 km và cho người đấy phải tự đi bộ về nhà. 핀란드에서는요. Còn ở Phần Lan ạ, 술 먹고 운전하면 nếu như ai lái xe trong khi say rượu ạ 한 달 동안 월급 다 몰수해버린대요. thì sẽ bị tịch thu tiền lương trong một tháng luôn ạ, của một tháng luôn ạ. 필리핀은요. Còn ở Philippines ạ, 술 먹고 운전하면 여기 베트남은 술 먹고 운전하면 còn ở Việt Nam ạ, khi mà lái xe trong tình trạng say rượu thì thế nào ạ? 벌금 약하다. Yếu quá. 자, 그래서 이 각 나라마다 법이 달라요. Luật pháp của mỗi quốc gia thì khác nhau ạ. 하나님은 Nhưng Đức Chúa Trời ạ, 눈꼽만큼의 죄도 cho dù là một tội lỗi nhỏ như thế nào đi nữa ạ, 절대로 하나님 용서 안 하세요. thì Đức Chúa Trời tuyệt đối cũng không có tha. 자, 여기에 화가 나면 코가 씩씩거리는데요. Khi mà tức giận thì người ta thở phì phò qua mũi ạ. 이것도 여기 독이 있다는 겁니다. Ở trong này cũng có độc ạ. 자, 화를 낼 때 몸 안에 독소가 만들어진다. Khi mà tức giận thì cơ thể sẽ sản sinh ra độc tố ạ. 악한 독이죠. Là một cái độc rất là ác. 그래서 우리 목구멍은 열린 무덤이요. Họng của chúng nó như mồ mả mở toang. 혀로는 속임을 베풀며 Chúng dùng lưỡi mình để dối gạt. 입술에는 독사의 독이 있고 Nọc rắn độc ẩn dưới môi của chúng. 입에는 저주와 악독이 가득하다. Miệng chúng nó đầy những lời nguyền rủa và cay 이게 đắng. 로마서 3장 13절 14절 말씀입니다. Đây là lời Kinh Thánh trong sách Roma đoạn 3 câu 13 đến câu 14 à. 아, 여기 한번 봐봐요. Mọi người nhìn ở đây ạ. 이거 알겠어요? 모르겠어요? 어떤 사람이 상추를 심었는데요. Có người thì trồng cái cây xà lách ạ. 누가 이 상추를 뽑아가는 거예요. Nhưng mà có ai đó đã nhổ trộm cái cây này ạ. 그러니까 여기다가 써붙였어요. Thế sau đó là cái người chủ của cái vườn này có ghi một cái dòng chữ ạ. 도둑년, 나쁜 년. Cái đồ xấu xa ăn trộm đồ. 상추 뽑아간 년. Cái đứa và ăn trộm rau xà lách kia. 처먹고 뒤져라. Cho một cô. 먹고 죽어라. Ăn rồi chết đi. 한 번, 두 번도 아니고 매년 Không phải là chỉ 1-2 lần mà mỗi năm.
그러니까 누가 이 상추를 심었는데 Tức là có ai đó đã trồng cái cây xà lách 자꾸 này, 몰래 도둑질해 가는 거예요. nhưng mà lại cứ bị ai trộm mất, nhổ trộm mất ạ. 막 성질이 나가지고 Trộm ấy. 성이 나가 화가 나가지고 Và lúc đấy là thế là người chủ này nổi cáu lên ạ. 이걸 갖다 붙인 거예요. Nên là mới viết cái dòng chữ này và dán ở trên đó ạ. 아, 그래도 그렇지 너무 욕을 많이 했어요. Nhưng mà dẫu vậy thì người này vẫn chửi quá nặng lời đúng không ạ? 이 먹고 죽어라 하면 어떡해? Nếu mà bảo chửi người ta là ăn rồi chết đi thì làm như vậy thì không được đúng không ạ? 베트남은 안 그러죠? 이? Việt Nam thì không như vậy đâu đúng không ạ? 어? Ồ. 아, 참나 참. 자, 그래서 우리는 Vì thế nên chúng ta 자, 이 미워해도 살이라는 걸 알아야 됩니고. chúng ta phải biết là ghét người cũng là giết người ạ. 자, 우리가 이 물을 보아도 Kể cả khi người ta gom nước lại ạ. 내가 물에다가 짜증나고 화를 내면 물이 안 좋아져요. Và nếu như mà mình liên tục nói những lời nổi cáu và lời không hay vào nước ạ, thì cái nước đấy nó cũng sẽ thối rữa và không tốt ạ. 그래서 물을 마실 때도 Bởi vậy nên khi mà mình uống nước ạ, 아이고 예쁘다, mình cũng cứ phải nói ôi xinh quá, 보기 좋다, nhìn mày ngon quá, 아름답다, nhìn mày đẹp ghê á, 참 예쁘네. đẹp thiệt á. Rồi 이렇게 먹어야 돼. uống như vậy à? 근데 Tuy nhiên ạ, 너 배기 싫어, nhìn mày ghét quá, 보기도 싫어. nhìn khó chịu quá. 어떻게 넌 그렇게 모양으로 생겼냐? Sao trông mày có cái hình thù 그럼 ghê 먹으면 vậy? 안 돼. Không, nên là ta không uống đâu. 안 좋아요. Như vậy thì không tốt ạ. 이거 직접 실험했어요. Người ta đã làm thí nghiệm thực tế như vậy à? 물 먹을 땐 칭찬 많이 해주고 먹어요. Nên là khi mà mọi người uống nước thì mọi người phải khen nhiều vào hả? 자, 태아에도 하나님이 주신 생명입니다. Thai nhi cũng là sinh mạng mà Đức Chúa Trời ban cho ạ. 자, 많은 사람들이 Nhiều người ạ 아기를 낙태시켜요. lại phá thai à? 그건 아기를 살해한 살인죄예요. Nhưng mà đó lại là tội giết người đấy ạ. 그래서 이 사람이 Người này ạ 1200번 낙태 수술을 했는데 đã tiến hành 1.200 ca phá thai ạ. 칼을 넣어서 Người này sẽ cho dụng cụ vào, 이렇게 살아있는 아기를 쪼개 잘라버리는 거예요. cắt một đứa trẻ còn đang sống ra thành nhiều mảnh ạ. 살인죄. Đây là tội giết người ạ. 아버지는 공범죄. 아버지는 공범죄. 아버지도 같은 죄. Người ba cũng là người đồng phạm, người cùng tội ạ. 큰 죄입니다. Đây là tội lớn ạ. 자, 그다음에 Và tiếp theo ạ, 지옥 갈 여덟 번째 죄는 행음자예요. tội thứ 8 phải đi xuống địa ngục là kẻ gian dâm ạ. 자, 음행하는 자들, 간음하는 자들이죠. Những kẻ gian dâm và ngoại tình. 그리고 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음이 이미 간음한 거예요. Nhưng mà Chúa đã nói rõ là hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn thì trong lòng đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi. 하나님은 마음을 다 보고 계세요. Đức Chúa Trời là đấng nhìn cả tấm lòng ạ. 남자가 좋아하는 여자, 싫어하는 여자 다 있잖아요. Đều có những cái người nữ mà người nam thích và không thích ạ. 자, 그래서 우리는 이런 죄들을 짓게 되는 겁니다. Nên là chúng ta mới phạm những cái tội này ạ. 자, 그다음에 29절을 함께 읽어요. Câu 29 chúng ta cùng đọc ạ. 시작. Kẻ 남의 đến với 아내와 vợ người lân cận 통관하는 mình 자도 cũng vậy. 이와 같을 Bất cứ ai 것이라. được đến nàng 무릇 và 그를 không còn bị xâm phạm. 만지기만 하는 자도 죄 없게 되지 아니하리라. 그래서 하나님은 죄를 철두철미하게 따지세요. Đức Chúa Trời ạ thì tra xét tội lỗi một cách tỉ mỉ triệt để ạ. 자, 우리가 Chúng ta 이런 죄 때문에 vì tội lỗi như thế này ạ 하나님 앞에 반드시 받아야 될 게 있어요. mà nhất định sẽ phải nhận một cái từ Đức Chúa Trời ạ. 자, 그게 뭐냐면 Đó là gì ạ? 심판입니다. Đó chính là sự phán xét ạ. 자, 제가 여기부터 다시 시작을 Tôi sẽ 해볼게요. bắt đầu từ đây tiếp ạ. 자, 하나님 앞에 Trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 벌거벗은 것 같이 다 드러나는 거예요. mọi thứ ạ sẽ trần trụi và phơi bày ra trước mặt Chúa ạ. 하나님 앞에 가면 Khi mà đến trước mặt Đức Chúa Trời 여러분이 ạ, 살았던 모든 삶이 다 기록돼 있어요. mọi đời sống mà mọi người đã sống trên đời này đều được đã ghi chép lại ạ. 미워한 거, Kể cả việc mình ghét người khác, 거짓말한 거, việc mình nói dối ạ, 욕한 거, hay việc mình chửi người khác ạ. 뒤통수 대고 막 이런 거 Cái việc mà mình định đánh sau lưng người khác như thế này ạ, 다
다 기록돼 있어요. Tất cả những điều này đều đã được ghi chép. 그러니까 하나님 앞에 다 드러난다는 거는 Và tất cả những điều này sẽ bị phơi bày ra trước 여러분 mặt Đức Chúa 한 Trời. 사람 한 사람 앞에 하나님이 전부 기록을 다 해놨어요. Mọi điều của tất cả mọi người đã được ghi chép một cách kỹ lưỡng trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그럼 여러분 하나님 보면 깜짝 놀라겠죠? Khi mà mọi người thấy điều này, mọi người sẽ kinh ngạc, đúng không ạ? 동생 사과 뺏어 먹은 죄도 다 기록돼 있어요. À, kể cả tội mình cướp đồ ăn của em mình cũng đã ghi lại, cũng bị ghi lại. 엄마 거 슬쩍 먹은 것도 다 기록됐어요. Cái việc mà mình lấy đồ của mẹ mình cũng bị ghi lại. 무서운 거예요. Điều này là đáng sợ. 자, 마음과 생각과 중심을 보시는 하나님입니다. Đức Chúa Trời nhìn thấy tấm lòng, tư tưởng và cốt lõi của con người ạ. 자, 하나님은 중심을 보세요. Đức Chúa Trời thì nhìn tấm lòng của chúng ta. 그리고 하나님은 인생을 벌레인 사람, 구더기 인생이라고 돼 있습니다. Vì thế nên Đức Chúa Trời có nói, loài người chỉ như sâu bọ, con cái loài người chẳng khác nào một loại. 이 베트남은 이런 화장실 없죠? Ở Việt Nam thì chắc không có nhà xí như thế này đâu ạ. Đúng không ạ? 옛날에 있었어요? Ngày xưa thì có, đúng không ạ? 아, 구더기가 여기 위에 올라와 있고 Con giòi này thì đang bò ở bên trên ạ. 여기 밑에 똥 있는 데 있고 Có những con thì đang bò ở bên dưới đống phân ạ. 벽에 올라오는 놈이 있고. Có con thì đang bò ở trên tường ạ. 제가 옛날에 우리 친척 집에 화장실에 갔는데 Ngày xưa khi mà tôi đi vào nhà vệ sinh của họ hàng ạ. 이런 화장실에 갔어요. Ngày xưa là họ nhà vệ sinh này ạ. 그냥 못 앉아요. Tôi không có dám ngồi xuống ạ. 빗자루로 먼저 Đầu tiên là phải dùng cái chổi 여기 ạ. 위에 올라오는 놈을 다 쓸어내려야 돼요. 이렇게. Đầu tiên là phải dùng cái chổi để quét mấy cái con ở bên trên xuống ạ. 그리고 여기 발을 디뎌야 돼요. 아, 여기 위에 이 위에 앉 이렇게 Rồi sau đó mới có thể đứng ở trên hai cái thanh ở này ạ. 와, 그때 이거 많이 봤어요. Lúc ngày đó tôi nhìn thấy mấy con này rất nhiều ạ. 하나님께서 Đức Chúa Trời ạ. 인생을 보시고 Khi mà nhìn vào con người ạ, 구더기 같은 인생아 그랬어요. cũng giống như sâu bọ ạ. 왜냐하면 Vì sao ạ? 죄를 먹고 마시기 때문에 그런 거예요. Vì con người ăn uống mắc tội nên mới vậy ạ. 그래서 Vì thế nên 하나님은 우리에게 이렇게 표현을 하신 겁니다. Đức Chúa Trời mới biểu hiện chúng ta như thế này ạ. 자, 여기 다 같이 읽어요. Chúng 시작. ta cùng đọc câu này ạ. 진실로 ta bảo 내게 các 이르노니 con sẽ 내가 không bao giờ 호리라도 ra 남김이 khỏi 없이 tù được, cho 다 đến 갚기 khi trả nốt 전에는 đồng tiền 결단코 cuối cùng. 거기서 나오지 못하라. 지옥에서 못 나와요. Tức là mình sẽ không có thể ra được khỏi địa ngục ạ. 자, 여기서 호리는 Cái tội lỗi bằng một đồng tiền cuối cùng. 이에게 소입니다. Theo tiếng Hàn thì nó là cái lông tơ ạ. 소토를 딱 뽑아서 Khi mà người ta nhổ một cái lông tơ mũi của nó ạ. 소토를 1000분의 1만큼 자른 것의 죄, 그게 호리예요. Cái cách biểu hiện tiếng Hàn có nghĩa là kể cả một cái tội bằng 1/1000 trẻ ra của sợi lông tơ đi nữa ạ. 그러면 소토를 1000분의 1만큼 나눈 만큼의 보이지도 않는 죄만 있어도 지옥에 가는 거예요. Tức là kể cả một tội lỗi vô cùng nhỏ mà mắt không thấy được, chỉ bằng 1/1000 của sợi lông tơ hay là bằng đồng tiền cuối cùng thôi ạ, thì cũng sẽ không có thể ra khỏi địa ngục ạ. 하나님의 법이 그래요. Luật pháp của Đức Chúa Trời là như vậy ạ. 하나님 앞에 우리는 서야 되는데 Chúng ta thì sẽ phải đứng trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 법을 우리는 알아야 돼요. Chúng ta phải biết luật pháp của Đức Chúa Trời là gì ạ? 내가 안 죽는다면 Nếu như mình không có chết ạ, 하나님 앞에도 안 가요. và mình không phải đi đến trước mặt Đức Chúa 근데 Trời ạ. 모든 사람이 하나님 앞에 가서 심판을 받아야 돼요. Nhưng mà tất cả mọi người đều sẽ phải chết và sẽ phải đứng trước sự phán xét của 그래서 Đức Chúa Trời. 하나님의 법을 정확하게 알아야 돼요. Bởi vậy nên mình phải biết chính xác luật pháp của Đức Chúa Trời ạ. 그래야 준비할 수 있잖아요. Phải thế thì mình mới chuẩn bị được ạ. 아셨죠? Mọi người biết chưa ạ? 너무 중요합니다. Đây là điều rất quan trọng ạ. 자, 그래서 하나님 앞에 가면요. Khi mình đến trước mặt Đức Chúa Trời ạ, 자기 행위를 따라 책들이 다 기록돼 있어요. mọi điều mà chúng ta tùy theo công việc họ làm căn cứ trên những điều đã ghi trong các sách ấy. 그래서 하나님 앞에 숨길 게 하나도 없어요. Không có một điều nào có thể giấu trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 우리의 일거수일투족 모든 게 책들에 그대로 기록됐기 때문에 Vì mọi việc chúng ta làm đều đã được ghi trong sách của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 앞에 속일 수가 없어요. Nên chúng ta không có thể nào mà dối gạt Đức Chúa Trời được ạ. 하나님께서 재판하시고 심판하신다면 Nếu như Đức Chúa Trời phán xét và đưa ra phán xử ạ, 우리는 어디로 가겠습니까? thì chúng ta sẽ đi về đâu đây ạ? Có lẽ sẽ đi về đâu đây ạ? 자, 우리가 Chúng ta 하나님의 법의 심판을 받으면 khi nhận sự phán xét của 딱 Đức 두 Chúa 개 Trời 돼요. ạ, sẽ chỉ có thể một trong hai nơi ạ.
천국이냐? Là địa ngục hoặc thiên đàng ạ? 우리 마음에 Tấm lòng của chúng ta ạ. 눈꼽만한 죄가 있어도 Cho dù một cái tội nhỏ bằng một cái dỉ mắt đi nữa ạ, 지옥으로 갈 수밖에 없어요. thì cũng sẽ phải đi xuống địa ngục và không tránh được điều này 음란한 ạ. 마음 한 번만 먹었어도 Chỉ cho dù mình có tấm lòng gian dâm một lần đi nữa ạ, 지옥으로 갈 수. thì cũng phải đi xuống địa ngục ạ. 미워하는 마음 한 번만 먹었어도 Cho dù mình có tấm lòng ghét người khác một lần đi nữa, 하나님의 법으로는 thì với luật Đức Chúa Trời 지옥에 갈 수밖에. thì vẫn phải đi xuống địa ngục ạ. 이게 하나님의 법이에요. Đây là luật của Đức Chúa Trời ạ. 지옥은 고통의 장소예요. Địa ngục là nơi của sự đau đớn ạ. 마귀와 그 사자들을 된 준비된 영영한 불이에요. Là lửa đời đời đã chuẩn bị sẵn cho quỷ vương và những quỷ sứ của nó ạ. 그리고 그 손가락 끝에 물을 찍어 내 혀를 서늘하게 해달라고 불타는 곳에 고통하는 곳입니다. Và địa ngục là nơi bị thống khổ đau đớn đến mức phải xin nhúng nước vào đầu ngón tay làm cho mát lưỡi mình ạ. 베트남에 오니까 태양이 강렬하게 쪘어요. Ồ, này đấy. 베트남에 오니까 태양이 뜨겁게 내리쬐요. Đến Việt Nam tôi mới thấy là ánh nắng mặt trời chiếu ở Việt Nam rất là mạnh ạ. 하루 종일 물 안 마시고 Nếu như cả một ngày không uống nước ạ, 태양 밑을 걸어가라 그러면 và bảo mình phải đi bộ dưới ánh nắng mặt trời trực tiếp ạ, 어떻게 될까요? thì sẽ như thế nào đây ạ? 목이 말라요, 안 말라요? Thế có khát nước không ạ? 그 목이 마른 상태로 영원히 살아라. Nhưng nếu như nói với mình rằng mình phải sống ở trong trạng thái khát nước như vậy đời đời ạ, 너무 고통스러워. rất là thống khổ đúng không ạ? 자, 지옥은 Địa ngục ạ, 큰 구렁이 있어요. có một vực sâu lớn ạ. 하나님 앞에 천국에 간 사람과 지옥에 간 사람 사이에 큰 구덩이가 있는 겁니다. Có một vực sâu rất lớn giữa những người ở trên thiên đàng và những người ở dưới địa ngục ạ. 그래서 건너올 수가 없어요. Bởi vậy nên không có thể đi qua đó ạ. 자, 고통받는 곳이라 그랬죠? Ở đây đã nói nơi đó là nơi khổ hình đúng không ạ? 자, 이 사람이 음부에 떨어졌는데 Người này đã bị rơi xuống âm phủ ạ. 아브라함에게 부탁을 했어요. Và người này đã nhờ một người tên là 내 Abraham ạ. 형제 5명이 있는데 Tôi có 5 anh em, 제발 여기는 좀 오지 않게 좀 해주세요. làm ơn xin cảnh cáo họ để họ không phải rơi xuống nơi này. 얼마나 괴로우면, Người này đau đớn đến mức nào? 얼마나 고통스러우면 Đau đớn khổ sở đến mức nào? 우리 저 세상에 사는 형제 5명을 여기에 절대로 좀 오지 않게 해달라고. Mà lại khao khát xin nhờ rằng đừng để cho 5 anh em của mình còn đang sống ở thế giới bên kia không đến nơi này, tuyệt đối không được đến nơi này. 자, 이게 실제 있는 일입니다. Đây là chuyện có thật à? 자, 그래서 우리는 Vì thế nên 하나님 앞에 이 소돔과 고모라를 봐도 kể cả khi mà chúng ta nhìn vào sự kiện Sodom và Gomorrah 지옥의 그림자로 보여주셨는데 Chúa đã cho chúng ta thấy đây là hình bóng của địa ngục 소돔과 고모라로 다 하나님 불과 영으로 불태워버렸습니다. Đức Trời đã thiêu thành Sodom và Gomorrah bằng lửa 하나님께서 Đức Chúa Trời 이런 것을 우리에게 보여주시는 이유는 Lý do Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy điều này 반드시 지옥이 있다는 걸 보여주는 là để cho chúng ta thấy được rằng nhất định sẽ có địa ngục 죄인의 마지막 종착지라고 돼 있어요. Ở đây đã nói địa ngục chính là điểm đến cuối cùng của tội nhân 그리고 여기 보면 Và trong câu kinh thánh này 풀무불이 나오고 đây có nói đến lò lửa 울며 이를 갈미라고 돼 있습니다. là nơi sẽ có khóc lóc và nghiến răng 이게 마태복음 13장 41절에 돼 있어요. Nội dung này được nói đến trong Matthew đoạn 13 câu 41 câu 42 사람이 Con người 가장 고통스러운 곳은 불 속입니다. nơi đau đớn nhất đó chính là ở trong phải chịu muối bằng lửa 불에 대본 적 Mọi người 있으신가요? đã bao giờ bị bỏng, bị đốt bằng lửa chưa ạ? 요리하다가 Trong lúc mà nấu nướng 아 뜨거 이런 적 있어요? Mọi người đã bao giờ từng bị nóng quá không ạ? 있어요? Đã bao giờ bị như vậy chưa? 아 뜨거 하지 않고 그걸 대고 계속 영원히 그 고통을 지낸다고 생각하면 Nhưng mà mọi người hãy thử nghĩ xem khi mà mình bị nóng quá như vậy nhưng mà mình lại bị chịu cái điều nóng bức thiêu đốt như vậy suốt đời đời xem 얼마나 힘들겠어요. Nó đau đớn và khổ sở biết bao 그게 지옥이에요. Nhưng đó lại là địa ngục đây 자, 우리는 Chúng ta 하나님 앞에 이런 일 만나면 안 돼요. Chúng ta mà gặp phải điều này trước mặt Đức Chúa Trời thì không được 여러분들이
큰 죄가 아니라 Không phải bởi vì tội lớn của quý vị 허리만한 죄가 있어도 mà chỉ cần một tội nhỏ bằng đồng tiền cuối cùng 눈곱만큼의 죄가 있어도 chỉ kể cả bằng một cái tội nhỏ bằng cái dỉ mắt 절대로 이 지옥에서 나올 수 없어요. thì tuyệt đối không có thể ra khỏi địa ngục được 이건 하나님의 정하신 약속이에요. Đây chính là lời hứa mà Đức Chúa Trời đã định ra. 하나님께서는 여러분에게 기회를 주시는 거예요. Đức Chúa Trời đang ban cho quý vị cơ hội đấy 사랑하시기 때문에 Vì Ngài yêu thương mọi người 절대로 이런 곳에 오면 안 된다는 걸 지금 말하는 거예요. Và đang nói với chúng ta là tuyệt đối không được về nơi như thế này 지옥을 만들어 놓은 거는 Cái việc mà Đức Chúa Trời tạo ra địa ngục 여러분들을 일부러 이곳에 데려가려고 만든 게 아니에요. không phải là làm ra để cố tình kéo mọi người xuống đây 이 땅에 살아 있을 때 Mà khi chúng ta còn đang sống trên đất này 성경을 통해서 mong muốn chúng ta có thể thông qua sách 이렇게 Kinh Thánh 지옥이 있는 걸 확인하고 chúng ta có thể kiểm tra rằng là có địa ngục 이 지옥에서 구원받을 수 있는 길을 찾아가라. và dẫn cho chúng ta tìm được con đường thoát ra khỏi địa ngục 여기 오면 안 된다는 거예요. Không được đi về đây 아셨죠? Mọi người biết chưa 여기에서 영원히 살 사람을 영원히 산다고 한번 생각하면 해요. Mọi người hãy thử nghĩ đến việc phải sống đời đời trong lửa địa ngục xem 이거는 우리가 상상할 수 없는 곳입니다. Đây là nơi mà chúng ta không thể tưởng tượng nổi 자, 여러분들이 Mọi người 오늘 밤에 가셔서 đêm nay khi về nhà 자, 여러분 마음에 하나님 앞에 이런 마음 가지세요. hãy mang theo một tấm lòng như thế này trước mặt Đức 자, Chúa Trời 여기 보면은 Ở trong này có nói 하나님이 여러분들이 꼭 갖고 가셔야 될 마음을 기록하셨는데 trong Kinh Thánh Đức Chúa Trời có ghi chép về tấm lòng mà nhất định mọi người cần đem theo 상한 심령이라고 돼 있어요. Đó là tâm linh đau thương 그리고 상하고 통해하는 마음이라 그랬어요. Và lòng đau thương thống hối 자, 이건 어떤 마음이냐면 Đây là tấm lòng như thế nào 하나님의 법으로 나를 보니까 Đó là khi đối chiếu mình với luật pháp của Đức Chúa Trời 정말 나는 죄 때문에 지옥 갈 인생이구나. thì con biết được rằng con là tội nhân không thể tránh khỏi việc đi xuống địa ngục. 저 불 속에서 영원히 보내야 될 사람이구나. Con là người sẽ phải sống ở trong địa ngục đời đời kia. 하나님, 나를 불쌍히 여겨주세요. Xin Đức Chúa Trời thương xót con với. 나를 긍휼히 여겨주세요. Xin Đức Chúa Trời thương lấy con. 이 불 속에서 나를 꼭 구원해 주세요. Nhất định xin Chúa hãy cứu con khỏi lửa địa ngục kia. 회개하는 마음이에요. Đây là tấm lòng ăn năn 하나님은 Đức Chúa Trời 여러분을 사랑하십니다. yêu thương quý vị 정말 사랑하세요. Thực sự rất yêu thương mọi người 그래서 이런 지옥에 제발 오지 말라는 겁니다. Vì thế nên Ngài mới nói với chúng ta rằng tuyệt đối không được về đây 우리 죄가 해결되려면 Để có thể giải quyết tội lỗi của chúng ta 돈으로도 해결이 안 돼요. tiền bạc cũng không có thể giải quyết được tội lỗi 재산으로도 안 돼요. Tài sản cũng không có giải quyết được tội 얼굴이 lỗi 예쁜 것도로 안 돼요. Mặt đẹp cũng không có 이 thể giải quyết 세상에 được 죄를 해결할 수 있는 사람은 아무도 없어요. Ở trên đời này không có một ai có thể tự giải quyết tội của mình 딱 한 분 계세요. Chỉ có duy nhất một đấng 따라합시다. Mọi người nói theo tôi 예수님. Đức Chúa Giêsu 예수님만 우리 죄를 해결하시죠. Chỉ Đức Chúa Giêsu mới có thể giải quyết tội lỗi cho chúng ta. 내일은 Ngày mai 이 죄에서 우리를 어떻게 깨끗하게 용서해 놓으셨는지를 공부하는 시간이에요. chúng ta sẽ cùng học xem vậy thì tội lỗi của chúng ta đã được Đức Chúa Giêsu rửa sạch như thế nào 내일 빠지면 안 되겠죠? Ngày mai mọi người không được vắng mặt đâu 자, 약속해요. 여러분. Mình hứa được không 빨리 약속해야 돼요. Còn một hôm thôi mình hứa nhanh lên 약속하고 새끼손가락 걸고 끊으면 안 돼요. 새끼손가락 걸고 이렇게 Khi mà mình 찍어야죠. hứa không phải ngoắc mỗi ngón út mà mình còn phải đóng dấu bằng ngón cái nữa 하셨어요? Mọi người hứa chưa Đóng dấu chưa 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện 하나님 아버지, 우리를 사랑해 주셔서 감사합니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời chào chúng con vì đã yêu thương chúng con. 하나님께서 우리를 너무나 사랑하셨기에 Vì Đức Chúa Trời rất yêu thương chúng con 성경을 통해서 지옥이 있는 것을 알게 하시고 nên Ngài cho chúng con biết là có địa ngục thông qua Kinh Thánh. 날 때부터 죄인으로 태어나서 Từ khi sinh ra chúng con đã là tội nhân. 죄를 먹고 마시며 살다가 Chúng con sống mà ăn uống phạm tội 하나님의 심판을 받으면 và nhận sự phán xét của Đức Chúa Trời 지옥에 갈 자라는 것을 보여주셔서 감사합니다. và sẽ phải đi xuống địa ngục. Cảm tạ ơn Chúa vì Ngài cho chúng con thấy được điều này. 하나님,
Đức Chúa Trời ơi, 이렇게 기도하는 모든 사람들 한 사람도 지옥에 가지 않도록 도와주시고 nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để tất cả những người đang cầu nguyện ở đây không một ai phải đi xuống địa ngục. 내일 저녁 우리 죄를 어떻게 하면은 용서를 받는지를 배울 수 있도록 도와주옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để ngày mai nhất định mọi người có thể học và nhận biết được tội lỗi của mình được xóa bôi, được rửa sạch như thế nào. 내일 이곳으로 오는 발걸음을 사단이 방해하지 않도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để ngày mai ma quỷ Satan không có thể cản trở bước chân mọi người đến đây. 한 사람 한 사람 주님께서 도와주시기를 기도합니다. Và chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ từng người. 늦은 밤 지켜주시고 Nguyện xin Chúa Ngài gìn giữ mọi người. 안전하게 집에 돌아갈 수 있도록 도와주옵소서. Mọi người về nhà trong đêm muộn một cách an toàn. 예수님 이름으로 기도드립니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 수고하셨습니다. Mọi người vất vả.